Trời đất ơi sao tội nghiệp vậy? Có một mối tình em từng muốn tự tử. Em từng muốn tự tử. Em bị tát một cái. Tát ở ngoài đường. Em đã từng kết hôn một lần năm đó đó. Thì vợ em kết hôn xong được tầm khoảng 3 tháng rồi bỏ đi theo người yêu cũ. Ngặt con cái là vợ em không chịu ký giấy kết hôn. Em đang nghĩ đi ký giấy làm giấy kết hôn mà không chịu. Có con nhưng mà vợ em nói một câu là không phải con của anh không cần quan tâm tới. Không phải con của anh không cần quan tâm tới. Em tên là Nguyễn Duy Khanh, năm nay 34 tuổi, đến từ Bến Tre. Hiện tại em đang làm cộng tác viên với bên điện lực và kinh doanh mua bán lẻ bên trái cây. Làm thêm một công việc nữa là ở nhà thì thêm vườn, trồng chuyện xen canh như là bưởi, cam, chiêu ít. Làm nhiều quá ha. Dạ. Rồi Khanh ở nhà với ai? Dạ, hiện tại Khanh đang ở với một mình, tại vì Khanh có nhà riêng. Mình ở Bến Tre luôn? Dạ. Ở huyện nào Khanh? Dạ, Khanh hiện tại đang ở huyện Giồng Trôm ạ. Mời nhà gái. Em là Nguyễn Thanh Trúc. Em 31. Hiện tại em đang làm công nhân ở Bình Dương. Ở Bình Dương. Trúc quê đâu vậy Trúc? Dạ em ở Tiền Giang, huyện Chợ Gạo. Chợ Gạo với Bến Tre gần á hả? Đúng không Khanh? Dạ gần ạ. Ưu điểm khuyết điểm của Khanh là gì? Ưu điểm thì hay nhiệt tình, thấy ai nhờ gì cũng giúp hết đó. Đó cũng chính là cái khuyết điểm, giúp người ta quá rồi người ta sẽ nạn nó làm cái chuyện không có làm ra cái gì hết trơn, mà cũng nhiệt tình quá. Cái thứ hai nữa là Khanh không có uống được nhiều rượu bia. Biết hút thuốc không? Dạ hút mà có nhưng cũng ít. Phụ nữ người ta không thích cái hút thuốc đâu. Vậy chắc phải chờ vợ về hướng dẫn cai. Đúng rồi. Hồi xưa với Bến Tre tôi qua tôi có mấy thằng bạn Bến Tre lấy cái ruột dừa đó, dừa khô đó quấn vô hút tao nó ho tao muốn chết luôn vậy đó. Làm gì có tiền mua thuốc hút bằng ruột dừa không á? Khanh có hút cái đó chưa? Dạ chưa ạ. Chưa, đi hút đi rồi ho cho biết. Không ai nhà Tuấn nghe ngược dễ sợ luôn. Mình nghe ưu điểm khuyết điểm nhà gái nè. Nãy nhà gái nghe bên kia có hút thuốc, nhà gái cười cười đó. Em không biết cái ưu điểm gì nữa. Em không biết có ưu điểm gì nữa. Nhưng mà khuyết điểm thì chắc của em cũng nhiều. Khó tính. Theo như mẹ em nói thì cái nết em hơi kỳ. Giống như kiểu muốn vui muốn buồn. Đang ngồi học bài cái tự nhiên giờ nhớ ra hồi sáng đi chơi với con bạn mà kiểu giỡn làm sao á, xong nó ngồi cười. Cái đó là vui hơi chậm. Chắc buồn cũng hơi chậm hả? Dạ buồn hơi chậm nhưng mà buồn dai. Buồn dai. Vui cũng dai, chậm nhưng mà dai đúng không? Này là vui buồn hơi chậm chứ không phải là vui buồn lẫn lộn. Trời ơi cái này mới mệt nè. Mệt đó. Hai người nói qua nói lại cái chị tính bấm nút nhưng mà chị quên chứ không bấm nút, cái về nhà chị suy nghĩ nó trời hồi nãy tôi tính bấm nút mà sao giờ mới suy nghĩ rồi là mệt đó. Đường tình duyên sao mình hỏi coi được không nè. Trời em gái, đường tình duyên của Trúc sao nè? Của em thì nói chung là kiểu sương thì cũng nhiều. Sương cũng nhiều hả? Chính xác kiểu mà rung động mà nó khóc hơi bị lâu năm luôn là hai mối tình. Trời đất ơi sao tội nghiệp vậy? Có một mối tình em từng muốn tự tử. Xém tự tử thôi nhưng mà cũng vượt qua được. Yêu sao mà mấy năm mà muốn tự tử vậy? Gần 7 năm. Người ta chia tay với mình vì lý do gì Trúc? Ghen. Có tác động vật lý tới em không? Có, nói chung là em bị tát một cái. Tát ở ngoài đường. Lúc đó cũng khoảng nửa đêm á, em không nhớ nữa. Nhưng mà nó cũng khoảng tầm nửa đêm, tại lúc đó là em đi chơi với bạn em gì. Theo thói quen là em đi học buổi chiều xong rồi tối như là từ 5 giờ cho đến 10 giờ rưỡi là em đi làm thêm. Em làm thêm thì xong bữa đó thì bạn em nó hẹn, bạn em nó cũng làm bên nghệ thuật. Thì bữa đó em với nó đi casting là diễn viên, cũng kiểu như rảnh á, xong rồi nó kêu lâu nào không gặp tôi với bà đi đâu đó đi dạo đi hỏi thăm này kia. Rồi xong bạn kia gọi thì kiểu để chế độ im lặng không bắt máy, kiểu gọi hoài không bắt máy, tức lên. Xong cái em đi về cái bắt đầu bạn trai của em chặn đời. Mối tình thứ hai sao em? Em theo đuổi người ta thôi chứ người ta cũng không thương em nữa. Nhưng mà chắc cái mối tình đó em yêu dữ lắm rồi. Có sống chung chưa? Dạ chưa, rủ đi uống nước người ta còn không đi nữa mà. Sắp cưới chưa? Dạ chưa, cái mối tình đầu tiên mới sắp, còn mối tình thứ hai thì không. Là sắp cưới luôn hả? Đám hỏi mới đám hỏi tầm chắc hơn 2 tuần.
Tâm hỏi 2 tuần xong chia tay, sốc chứ. Nghe Đường Tình Duyên vẫn thấy thương không? Dạ. Cô này là cô yêu là yêu hết mình luôn á. Chào Khanh. Dạ. Em có ghen không? Có, nhưng mà chuyện gì nó thật sự là chính mắt tận tay em thấy thì em ghen. Đường tình duyên của mình như thế nào? Em đã từng kết hôn một lần năm đó thì vợ em kết hôn xong được tầm khoảng 3 tháng rồi bỏ đi theo người yêu cũ. Ngặt con cái là vợ em không chịu ký giấy kết hôn. Em năn nỉ đi ký giấy làm giấy kết hôn mà không chịu. Tụi em có con chưa? Hiện tại thì là có con, nhưng mà vợ em nói một câu là không phải con của anh không cần quan tâm tới. Không phải con của anh không cần quan tâm tới. Hai mối tình này khổ thiệt nha. Ôi, đôi khi ta gặp nhau để dạy nhau cách sống trong khổ đau. Nói những cái điều đó để cho hai bạn có thể dễ dàng tìm hiểu về cái quá khứ nhau và đỡ mất thời gian với nhau thôi. Rồi, chia bây giờ, sẻ. đó là những cái chia sẻ. Rồi bây giờ mong muốn mình có một cái người bạn gái ở tương lai là nó như thế nào nè? Em mong muốn một người bạn gái chung thủy. Với ngoại hình thì đừng có mập quá. Sao mập không thích hả? Sao Dạ vậy? tại sợ á. Sợ Hồi gì? xưa làm chung có cô bạn tới 80 mấy ký lận. Rồi bắt cái ghế đứng cái em ngồi dưới này em khum làm đẹp. Bữa đó tưởng là ngắt đuôi luôn. Vậy mà ấn tượng mập không tốt. Ta vô tình ta té. Nó nghe là mấy người mà đừng có nói chữ mập, nó đụng chạm nhiều người lắm. Dạ. Múp míp dễ thương, hiểu không? Dạ. Mập như anh Quỳnh Linh chắc cũng được. Gì? Mập như anh hả? Không, bên đây cũng dày, bên đây cũng dày cơm lắm. Không mập bằng anh thôi. Không mập bằng anh thôi. Mập không? Mập thôi. Rồi bây giờ nè, cái mẫu hình lý tưởng của em gái thế nào? Ốm, cao, da trắng, có chí tiến thủ. Da trắng, có chí tiến thủ. Không, cái da trắng là do mẹ muốn cái gen nó phát triển lên tí. Tại vì cái gen nhà em nó không có được đẹp. Không sao, bây giờ có công nghệ tắm trắng. Nước da đậm đà, chắc chắn nè. Rồi em đi với ai? Em đi một mình. Một mình. Chàng trai đi với ai cưng? Dạ đi với em gái à. Chào em. Dạ em chào anh Huyền Linh và chào chị Ngọc Lan ạ. Em thấy chị dễ thương, nếu mà nghe chị kể thì em nghĩ chị là một người chung thủy. Em cũng mong là chị và anh sẽ bấm nút để cho nhau cơ hội. Em cũng muốn là chị trở về làm chị dâu của em ạ. Thôi, hay quá hay. Bây giờ còn chờ gì nữa? Mở ra. rào. Tặng quà luôn. Rồi tới nào. Cho em gửi. Rồi, anh gửi tặng cho một món quà. Ví dụ mình có quen đi thì tất cả những cái gì trong khoảng thời gian quen nhau mình ghi vào đây. Lưu niệm. Lưu niệm quà. Mở quà ra. Mở quà luôn Khanh. Món quà gọi như là đèn ngủ, để cho em nhiều khi em bị tối mà ngủ dậy á, có nửa đêm giật mình rồi thấy thì sẽ có cái đèn này. Cắm điện là sáng. Có ổ điện không ekip á? Anh á là đã từng là trải qua là một cái mối tình như nãy kể. Sau đó là cái khoảng thời gian như vậy á, anh cũng buồn, cũng giống như em vậy, cũng thất vọng lắm. Anh đi lang thang nơi suốt ngày, lang thang buồn đi sủi vậy đó. Anh bỏ đi một thời gian. Sau đó rồi anh cảm thấy mình là không thể sống trong quá khứ nữa, nên anh phải tìm cho mình có một cái cuộc sống khác nữa, không thể nhìn lại. Anh đi lang thang là sao? Tức là anh bỏ nhà anh đi hay là kiểu anh chỉ đi vui một khoảng thời gian sắp mặt vào công việc rồi xong rồi rảnh rỗi rồi lại đi vòng chơi hay sao? Anh khi anh buồn á thì cũng kiểu như là không phải là bỏ nhà đi, mà là anh sẽ đi hiện công việc hiện tại là anh không còn tập trung được nữa, anh sẽ đi là chuyển những công việc khác, có thể là có gọi là nhiều nội tâm nhiều. Và anh nghĩ thế nào về một cô gái khó tính? Em không khó lắm nhưng mà kiểu hơi bị ngăn nắp tí xíu, giống như để ở đâu là phải để ở đó. Em không thích đi tìm kiếm một thứ gì. Hợp ý anh nó làm là công việc của anh, ví dụ như là tất cả các đồ vật dụng của anh là tự anh dọn, anh bày ra là anh dọn, chứ anh không có để cho bất cứ ai dọn. Tại vì khi anh dọn anh nhớ vị trí đó, lần sau anh làm. Hồi nãy có nghe anh nói là anh thích một cô gái ốm, nhưng em nghĩ ốm nó không tốt cho lắm đâu.
tại vì ốm dễ bệnh. Anh á, anh sợ biết sao không? Khi mà bệnh bệnh quá á, ví dụ như là nhiều khi sức khỏe không tốt thì nó không có thuận lợi. Tại nhiều khi thí dụ như nói anh, thí dụ như quen một cô gái đó khoảng 80 kg đi, bây giờ tóm lại là cô ấy đang không khỏe, anh muốn bồng cô ấy lên đi rồi làm sao bồng em, nên anh lo lắng vấn đề đó. Tại vì khi mà một người anh xác nhận cưới lần vợ anh rồi thì anh sẽ luôn luôn quan tâm người đó, toàn tâm toàn ý, anh làm cái gì là chỉ thẳng một đường. Cho em hỏi, nếu mà anh chiều vợ anh sẽ chiều như thế nào? Ví dụ là vợ thích nó, ví dụ ăn uống gì đó thì cũng là bình thường, nhưng mà cái gì cũng được hết, kể cả ví dụ như giờ giấc anh cũng không quan tâm đó. Như là anh cũng trải qua người hồi trước của anh đó. 1 giờ đêm vẫn thèm bánh, anh phải chạy đi 20 cây anh mua cái bánh bao anh đem về là bình thường. Rồi nếu anh suy nghĩ cưới vợ vậy thì tài chính như thế nào? Kiểu thu chi hai vợ chồng gộp lại hay là của ai nó giữ hay như thế nào? Anh nó không có suy nghĩ cưới vợ về là kiểu như dạng tài chính hay gì, thì tại mà anh làm thì anh mong là vợ sẽ giữ tiền cho anh, tại vì anh không có tay giữ tiền. Anh hỏi em một vấn đề như vậy, nếu như mà mình đến với nhau á, ví dụ như em hẹn anh cái ngày đó là mình uống cà phê hay là gì đó đi, nhưng mà thí dụ như vì một vấn đề gì đó em có thể nói trước cho anh được khoảng 1-2 ngày hay gì đó em bận, ngày đó em bận, có thể sắp xếp thời gian sau được không? 1-2 ngày lận. Rồi có thể báo trước 1-2 ngày, hoặc là trước khi mà anh đi khởi hành lên đi gặp em. Vài tiếng cũng được. Tại vì á em biết sao không? Anh cũng đã từng quen một người á, khi mà anh cũng như là ở xa vậy đó, nhưng mà khi mà anh đã lên gần tới nơi rồi đó, bây giờ em bận. Một lần anh có thể là không nói, nhưng mà tận tới 32 lần thì đó là một vấn đề. Khi anh nóng anh sẽ làm gì? Bỏ ngang công việc tại đó, anh đi kiếm chỗ nào đó yên tĩnh anh ngồi. Ví dụ như là anh Trật anh nói 50 ngày đó, anh Trật nó anh vui cơn nóng hay xong là nó cái đó là mình Trật, anh xin lỗi. Còn thí dụ như là em làm sai mà cũng nóng nữa, nhưng anh không có nói thẳng tại đó. Một thời gian nào đó em vui, anh nói cái vấn đề đó, thí dụ như là cái vấn đề đó anh nghĩ thì giải quyết theo hướng này nó đúng hơn, chứ không phải là nóng lên rồi xôn lên là báo không xong. Anh không có làm vậy. Nếu trường hợp vẫn là em sai nhưng mà em cố chấp thì sao? Em thí dụ như trường hợp em sai em cố chấp đi phải không? Thì anh cũng như anh đã nói em là để 50 ngày đó anh nói cái hướng em đi á, nó cũng đúng đó. Nhưng mà anh sẽ có một cái hướng khác, đâu em xem thử như thế nào. Nếu mà em chấp nhận cái hướng của em á thì anh sẽ cho em làm theo cái hướng của em để em thấy được cái sai của em, chứ anh không có cản. Tại vì á, thất bại là mẹ của thành công. Mình phải thất bại xong rồi mình biết tại sao mình thất bại tại điểm đó, mình mới thay đổi được. Em trai tiến tới đi, Khanh tiến tới em gái, mình hát bài gì đó cho nó vui vui lên nào. Nãy giờ không khí nó trùng quá. Hai đứa nắm tay nhau nào. Tay kia nữa nào. Em hát cho em nghe thử, hát thật dở nha. Đang ung dung trên trời đạp mây xanh, hôm nay xuống chơi. Anh hôm nay hơi buồn, thấy em tự dưng thảnh thơi. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Thôi cho qua mau, đám cưới liền tay đó ngày mùng 2. Có ai đi tìm em đi. Hết nhớ chị. Vui quá. Anh không dám chắc là cho em một cái cuộc sống giàu sang, nhưng anh sẽ cho em được một mái ấm hạnh phúc với một bến đỗ an toàn. Anh suy nghĩ là phụ nữ là như một cành hoa, mình chỉ cần chăm bón, phân dịch, thuốc, và nước là hoa sẽ đẹp. Đúng rồi. Chỉ cần vợ của mình tốt hay không là quan trọng cách mình chăm sóc. Đúng rồi. Xung quanh chúng ta còn rất là nhiều điều tốt đẹp, xung quanh chúng ta còn rất là nhiều điều yêu thương mà chúng ta cần mở lòng để đón nhận tất cả những yêu thương đó. Mình tổn thương nhiều rồi, mình khép lòng lại, mình tiếp tục tổn thương và đau buồn nữa thì cuộc sống này không còn ý nghĩa gì nữa cả. Bằng trái tim của mình các bạn. 1 2 3. Hết thời gian. Bấm mà cũng chậm nữa. Nào. Không chừng về mới vui đó. Mình đừng có nói chuyện cha. Ví dụ như mà
em đi ngoài đường đi, hôm đó là đang có một vấn đề cảm thấy tức lắm mà không nói được, ví dụ trên đường về em sẽ đeo khẩu trang, không phải để che bụi đâu mà để mình nói chuyện. Em xin chào anh Huyền Linh. Ngồi xuống, ngồi xuống. Xin chào chị Cát Tường. Em là Cáo, thuộc cung Kim Ngưu và sinh năm Canh Ngọ. Tên gì bạn? Em là Cáo anh ơi. Cáo hả? Dạ. Thiệt không? Dạ thiệt. Cáo là tên Cáo luôn hả? Cáo là biệt danh. Dạ biệt danh ạ. Thế còn tên thiệt là cái gì? Dạ tên thiệt em Chùm nho hả? Cáo là chùm nho hả chị? Chùm nho chắc để bạn bên kia đi. Em tên thiệt là Nguyễn Hữu Hoàng Thi. Hiện nay em đang làm chuyên viên ở một trường đại học. Chuyên viên gì em? Dạ chuyên viên ở phòng hợp tác quốc tế ở một trường đại học ạ. Em bao nhiêu tuổi? Năm nay 25 tuổi. 25. Dạ. Thi 25 tuổi đúng Dạ. không? Biệt danh là Cáo. Dạ, cảm Rồi, ơn chị. bây giờ mời chùm nho. Mời bạn Nam. Dạ em xin kính chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường ạ, chào tất cả quý vị khán giả. Em tên là Nguyễn Thanh Dân, em năm nay 27 tuổi. Hiện em đang là nhân viên thiết kế cho một công ty xây dựng ạ. Bạn đã nghe cái bạn kêu giới thiệu chưa? Dạ có nghe vẫn là cáo hay là sói gì đó anh. Bạn thích cáo hay sói? Dạ cáo sói gì cũng giữ như nhau nên em thích hết. Em thích người giữ anh. Ủa sao thích người giữ kỳ vậy? Tại vì em cũng khá là hiền nên là tìm một người giữ hơn mình để cho nó dung hòa lại đó anh. Bạn sẽ tự giới thiệu mình với cô gái bên ấy, những cái ưu khuyết điểm của mình đi. Em tự nhận xét mình là người rất là trung tình anh. Chung thủy hả? Dạ em tự nhận xét mình thôi, còn người khác thì em không biết ạ. Nhưng mà bạn trải qua có mối tình nào chưa? 2 mối tình rồi anh. Một mối tình là vào cuối năm cấp 3 và một mối tình thì cuối năm đại học ạ. Tất cả là bị bạn gái bỏ hết anh. Bạn vẫn chung thủy? Dạ. Còn chung thủy với người yêu cũ không anh? Không em, ngày xưa thôi bây giờ hết rồi. Gì qua rồi thôi chứ đúng không? Dạ đúng rồi chị. Bây giờ hỏi Cáo nè. Dạ. Nhìn Cáo rất là cá tính. Thế Cáo có những cái ưu điểm và khuyết điểm gì? Em giống như một quyển sách vậy đó chị. Chị đọc chương sau thì chị phải lật lại chương trước chị đọc. Tại vì chị không biết là con nhỏ chương sau có giống như nhỏ chương trước không. Đọc sách vô tao đọc từ đầu, ai đọc chương sau? Tại vì chị đọc từng chương thì cái chương sau của em nó hoàn toàn khác với chương trước luôn. Hình như em có nhiều hệ trong người lắm chị. Em là người phức tạp á. Cũng không phức tạp lắm đâu anh. Cũng dễ hiểu lắm. Nhưng mà để đạt được cái trình độ dễ hiểu đó thì cũng cần một cái người có tâm một xíu. Chứ hồi hộp quá cũng không hiểu em nổi đâu anh ơi. Chết chưa? Em có tâm mà anh, em có tâm. Ông nói gì với cổ đi để cổ chém quá vậy? Sau này em sẽ cho em biết là anh có tâm hay không. Hỏi khai thác một chút xíu về cái ưu điểm, khuyết điểm của mình. Dạ khuyết điểm là phức tạp. Hồi nãy bạn trai cũng nói là phức tạp rồi đó, mà bạn nói không phải phức tạp. Dạ thì ưu điểm là thú vị. Đúng. Nhưng mà khuyết điểm là phức tạp. Thú vị đó là bạn nói chứ bạn chưa đặt vô cái tâm của người ta có nghĩ bạn thú vị hay không. Đúng Nhưng không? mà ai cũng nói em thú vị hết chị. Cũng hy vọng là bạn trai bên kia sẽ thấy bạn thú vị. Thú vị không? Em thấy thú vị rồi chị. Thú vị rồi. Cái gì mà có phức tạp là thú vị hết chị. Bạn thích những điều gì ở người phụ nữ mà không thích điều gì? Mẫu con gái mà em thích là một người phải vui vẻ hòa đồng anh. Và biết quan tâm, chia sẻ với mọi người xung quanh. Đặc biệt là biết yêu động vật. Và Yêu Cáo không bạn? Cáo nè, Cáo dễ thương nè. Ủa tại sao phải biết yêu động vật? dạ em nghĩ tại vì người mà yêu động vật thì thường người ta có cái tâm nó lương thiện anh. Nghĩ quan điểm của em là Còn như tao không vậy. yêu động vật, tao không có lương thiện hả? Không em nghĩ là người yêu động vật thì cái tâm của người ta nó lương thiện hơn những người mình khác một chút. Dạ. Rồi không thích gì phụ nữ? Em không thích con gái quá ghen anh, ghen ở mức cái vừa vừa thôi. Ghen cỡ nào là mấy là vừa vừa. Ghen đủ xài thôi em. Nhưng mà lỡ đối với em cái chuẩn đủ xài là tới đó, mà đối với anh cái chuẩn đủ xài là tới chỗ khác thì sao? Tới chỗ khác là tới đâu em? Thì ai biết gì chuẩn đủ xài của anh. Nói chung cái cặp này người thì phức tạp, người thì rắc rối. Bây giờ hỏi Nhi nè, bình thường cái sở thích mình á mình hay làm cái gì? Sở thích của em á là nói chuyện với gấu bông hoặc là nói chuyện một mình. Chuyện mình là nói chuyện sao? Ví dụ bạn đang ở mình đi, bạn nói chuyện. Dạ, ví dụ như mà em đi ngoài đường đi, hôm đó là đang có một vấn đề cảm thấy tức lắm mà không nói được. Ví dụ trên đường về em sẽ đeo khẩu trang, không phải để che bụi đâu mà để mình nói chuyện. Tại sao lại nói tôi như vậy? Tôi đâu có làm như vậy đâu mà tại sao lại nói tôi như vậy? Lần sau mà làm như vậy tôi sẽ không làm như vậy nữa mà tôi sẽ lại nói như thế này. Tức là em sẽ suy nghĩ ra một cái kịch bản hoàn hảo. Và mở miệng ra nói luôn hay là chỉ suy nghĩ trong đầu thôi? Em nói luôn chị, tôi suy nghĩ luôn. trong đầu ức chế lắm chị. Có nghĩa là nói lần sau tại sao lại đối xử với tôi? Không có làm như vậy, tại sao nói như vậy? Lại như vậy đó. Dạ, em rồi em suy nghĩ là nếu như lần sau mà cái chuyện đó diễn ra như vậy nữa thì em sẽ nói là y chang những cái chuyện em đã suy nghĩ luôn. Mà 25 năm rồi, không có khi nào mà cái chuyện đó lặp lại chứ. Những chuyện gì mà người ta đã chửi em qua rồi thì như qua xong hết luôn chị. Cho nên là em xả ra cái em nhẹ bớt đúng không?
Không biết có nhẹ không nữa, nhưng mà nhiều khi thấy giống như bị tâm thần vậy đó chị. Có một lần là đang đậu đèn đỏ, nói lớn quá, cái xong anh chạy xe kế bên nhìn em. Cái em nhìn anh đó, cái đèn chưa xanh mà anh chạy mất tiêu. Có đèn đỏ đỏ chứ em cũng quay qua hỏi anh, sao anh nhìn em? Chắc lúc đó em quen ảnh rồi. Tiếc quá ha. Tiếc ghê luôn á chị. Còn Phúc mà ngồi nói chuyện gấu bông là nói sao? Nhà em nhiều có bông lắm. Rồi. Thì em sẽ đặt tên cho nó là Sikula nè, Phèn La nè, Mila gì đó. Nói cái gì với nó? Trời ơi, sao bữa nay cưng ở nhà có một mình vậy, cưng có buồn không? Rồi, vậy hiểu rồi đó. Vậy hiểu rồi đó. Đó là lý do là tại sao mà em lại đến với chương trình đó chị. Em có muốn anh làm gấu bông cho em không? Em nói chuyện với gấu bông đủ rồi, bây giờ em cần một người để em nói chuyện thôi. Người đó có thể nói chuyện lại với em. Nãy giờ nghe bên kia nói chuyện một mình, nói chuyện với gấu bông có sợ không? Bình thường nói thật là em cũng hay nói một mình giống bạn nữ bên đó. Đúng hệ luôn. Nhiều khi em đi ví dụ bạn em chở em nhớ lại những cái ký ức cứ rồi em không tính phát ra miệng, nhưng mà tự nhiên cái mình nghĩ hồi cái tụi mình nói hồi nào mình biết luôn. Hai người này dắt về nói bóng nói gió nói phong long không? Ông này cũng hay á. Dạ. Lạ nha. Hỏi ai cãi nha. Ông chưa bấm đèn xanh đèn đỏ hết trơn, tôi chạy trước rồi đó. Đúng hệ với em rồi đó. Cô gái này rất là ấn tượng, xem mặt như nào. Chào em. Dạ em chào anh. Nhìn rất là dễ thương, rất là xinh đó chứ. Dạ cảm ơn anh. Nãy nghe nói chuyện rất ấn tượng với cách nói chuyện của em. Đúng là cô gái cá tính. Em ở cùng quê với anh á. Ủa vậy hả? Em ở Tiền Giang. Ở đâu? Ở Cái Lậy. Em ở Cái Lậy hả? Trời ơi, gần sát bên anh luôn. anh Quyền Linh, em cũng ở Tiền Giang nè anh. Bên Tiền Giang nữa hả? Em gốc là Quảng Ngãi nhưng mà ba mẹ em sống ở Tiền Giang mười mấy năm rồi. Em ở dạ. Cái Bè. Cái Bè rồi, Dạ. anh ở giữa. Dạ. Có gì đừng ghé cho anh nha. Bây giờ hai người nhìn nhau để cảm nhận xem gấu bông hay gấu lông. Kéo màn lên. Các bạn có 2 phút để trò chuyện với nhau. 2 phút bắt đầu. Dạ em chào anh. Cảm ơn anh. Gặp anh ở ngoài có gần giống như cái hình ảnh mà lúc nãy bên kia em tưởng tượng ra không? Hồi nãy em không có tưởng tượng ra mặt anh. Sao, đẹp trai không? Chắc cũng đẹp. Chắc cái chữ chắc đó là nghi ngờ. Em có thích đi phượt không? Cũng có nhưng mà hồi trẻ thôi. Ủa bây giờ già rồi hả? Bây giờ già rồi cho nên không thích đi phượt nữa. Em không chịu được nắng gió. Đi thì đeo khẩu trang chùm mắt kính vô. Tại vì anh rất là thích đi phượt. Công việc của anh nó rất là áp lực nên là vào thứ bảy chủ nhật thì anh hay đi chơi mấy tỉnh gần gần như Vũng Tàu, Tây Ninh nữa. Mấy tỉnh đó em đi hết trơn rồi. Không, anh đi nhiều lần chứ đâu phải Dạ. là chưa đi đâu. Dạ. Bình thường là em thường đi chơi ở đâu? Hồi còn trẻ á. Trẻ ngoài. Hồi 1 năm về trước á anh. Thì em đi chơi nhiều lắm. Chỗ nào vui là em đi chơi à. Thí dụ như em mở mắt ra em nghĩ là hôm nay mình phải đi du lịch, thì em sẽ coi em thấy là em đi xa được hay đi gần được, và em chọn này một tỉnh thì em đi Coi như thôi. là giờ coi hòn đạo quá. Không có đến nỗi vậy đâu anh, tự nhiên em thích thì em đi thôi. Nhưng mà giờ em già rồi thì cho nên em chỉ ở nhà thôi anh. Em ở nhà em chơi với gấu. Rồi em có câu hỏi nào muốn hỏi anh không? Cho điểm từ 1 đến 10 thì trong tưởng tượng của anh với bây giờ anh nhìn em, cái sự khác biệt đó là bao nhiêu điểm? Anh nghĩ là khoảng 8 điểm. Là khác đến 8 điểm lận luôn hả? Tức là em chỉ có được có 2 điểm mà anh tưởng tượng trong Không, đầu. nhầm rồi, ý anh nói À là anh cho em được 8 điểm. Đúng rồi. Nào giờ em không có được bao giờ được 8 điểm hết trơn. Tại hôm nay anh thoải mái một chút, 8 điểm cao chứ. Thật lòng mình hả? Em thật lòng mà em thoải mái. Anh em là cáo nhưng mà em hiền lắm anh, em không có cấu xé đâu, như anh nói thật đi. Tối hôm qua anh có ngủ được không? Ngủ ngon không? Sao lại hỏi câu đó? Tại tối hôm qua em không có ngủ ngon. Hôm qua anh ngủ rất là ngon. Đó là bây giờ anh thoải mái anh mới nói thật là cho em 8 điểm. Tối hôm qua em hay suy nghĩ về hôm nay cho nên ngủ không được ngon. Vô một câu cuối cùng, tình yêu nè, tình cảm nhấn nút nè, lẹ. Anh chỉ hỏi câu cuối cùng là em nhìn tổng thể về tất cả mọi thứ em thấy anh như có thể là một cái bờ vai cho em nêu tựa được không? Cũng nam tính. Chắc chắn. Cũng tự tin. Có đầy. Cho mấy điểm? 7 điểm. 7 điểm hả? Không, anh thua em cũng được, không sao. Rồi, quyết định suy nghĩ bấm nút hay không. Bây giờ chúng ta hãy suy nghĩ thật kỹ và quyết định có bấm nút hẹn hò với nhau hay không. Gấu bông hay gấu lông? Con cáo hay chùm nho? 3 2 1. Hết thời gian.
Bạn nam đã nhấn nút, tại sao bạn nữ lại không nhấn nút? Chắc tại phạt đúng trọng hay sao anh? Suy nghĩ ra mất suy nghĩ. Suy nghĩ bạn có hối tiếc vì điều đó không? Dạ tại vì sau chương trình này tụi em cũng có thể làm bạn mà đúng không anh? Chúng tôi có câu lạc bộ fanpage Bạn Muốn Hẹn Hò, các bạn sẽ gia nhập vào cái câu lạc bộ đó để cùng tìm hiểu với nhau. Chúc hai bạn thật nhiều may mắn trong cuộc sống. Cảm ơn Em cảm ơn chương trình ạ. Cảm ơn chị. 5 tháng 6 là mình được ngồi đây rồi, nhưng mà vì lý do bạn nữ bị một tai nạn gì nhỏ nhỏ đó mình chưa gặp. Nhưng mà mình cũng lúc đầu mình nghe mình tin cũng sửng sốt, thì hôm nay là ngày mai là quy hình, nghe tin là rất buồn, nhưng mà mình tự tin là mình hy vọng là mình sẽ có duyên được ngồi đây một lần nữa để gặp một cái người mà bị tai nạn hôm đó. Tên là Nguyễn Hùng Vĩ, 37 tuổi, quê quán Quảng Ngãi, tạm trú tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh. Nghề nghiệp của mình là xây dựng và buôn bán. Mời bạn gái. Em chào chị Cát Tường, chào anh Quỳnh Linh, chào các quý vị khán giả và chào bạn cùng chơi. Em là Nguyễn Thanh Nhàn, 35 tuổi. Hiện tại thì em đang quản lý điều hành một doanh nghiệp vừa và nhỏ kinh doanh về shop hoa, các loại hoa tươi, hoa lụa cũng như là quán cà phê. Em ở Tân Bình. Tân Bình. Bạn gái bên kia, bạn đã trải qua mấy mối tình rồi? Dạ em thưa anh là em trải qua 2 mối tình rồi. Tình đầu là 8 năm. 8 năm? Mối tình thứ hai là hơn 2 năm. Hơn 2 năm. Ủa sao quen nhau lâu vậy mà không tiến tới hôn nhân được vậy em? Bạn trai đầu tiên thì là thứ nhất là hoàn cảnh xa. Và chúng em chia tay là do bạn đấy bắt cá 2-3 tay vậy đó. Tại ở xa nên là xa mặt cách lòng. Còn người bạn trai thứ hai? Do một số hiểu lầm thì ra là cũng chia tay. Vậy theo bạn thì làm sao để mối tình thứ ba là mối tình gọi là cuối cùng luôn? Em nghĩ là thứ nhất là một phần nó cũng là cái duyên nữa anh ạ. Cái duyên với lại có lẽ nó chưa có tới, thành ra là chưa có được. Hy vọng lần này nếu mà được mối tình thì mình sẽ tiến tới hôn nhân luôn nhé. Không còn nhiều thời gian yêu nhau. 10 năm, 2 mối tình. Bạn trai thì sao? Em có mấy mối tình rồi? Về mối tình thì nói chung là mình đã có gia đình rồi, mà ly hôn được 5 năm rồi. Cũng có được 2 cháu. Cháu lớn được 8 tuổi, cháu nhỏ 7 tuổi, ở với mẹ. Ở đâu Đăng? Ở ngoài quê Quảng Ngãi á. Tức là ngoài Quảng Ngãi luôn. Lý do mình có 2 đứa con mà. Tại vì lúc trước là vợ phải bắt về nhà vợ ở, thì tại vì mình là con trưởng trong gia đình, không thể về ở rể được. Thì với một lý do nó đơn giản đó, nhưng mà là nhỏ nhặt thôi, chứ còn ngoài ra là không có việc gì hết. Cũng cố gắng níu kéo để về với gia đình em thì do là không được. Cô đó không chịu, cô đó một là chia tay, còn hai là về nhà cô ở. Cô đó cũng tự đưa đơn ly hôn với em, cũng đưa, tại vì em không muốn chia tay, tại mình có con rồi mà, cho nên là mình cũng không muốn chia tay vậy. Mình bỏ qua đi, mình muốn nói về để hiểu nhau hơn thôi. Bạn trai có hoàn cảnh như vậy thì em có ngại gì không? Thực ra cũng chia sẻ chút xíu là ở cái mối tình thứ hai thì em cũng yêu một người có đổ vỡ rồi. Thì em cũng không ngại, nhưng mà em chỉ quan trọng cái việc là nếu lý do chia tay về việc khách quan, khi mà đã đổ vỡ một lần rồi á thì mình làm sao suy nghĩ cho thật chín chắn và nhìn cho thật rộng để mà không phải đổ vỡ lần thứ hai nữa. Bây giờ chúng ta gặp nhau đây để có thể nói tất cả mọi thứ cho hiểu nhau hơn. Và điều thứ hai là chúng ta phải nói về cái cá tính của mình, ưu điểm và khuyết điểm. Mời bạn gái. Em nói khuyết điểm trước là khá là thẳng tính và nóng tính. Còn nữa là em không biết định ai bao giờ. Và em là người mà giống như là thấy cái việc gì cần phải nói mà tốt đó, giúp ích tốt cho bản thân mình hoặc cho những người xung quanh là em sẵn sàng nói. Em không có thích nấu ăn cho lắm. Ưu điểm thì cái đam mê của em là về nghệ thuật, về hoa tươi, hoa lụa, các thiết kế sinh vật cảnh, tiểu cảnh. Và cái đó là cái đam mê rất là lớn của em rồi. Cho nên là bình thường những công việc đó, khi mà em làm để tâm cho công việc đó thì cái đó là số 1. Khi đã bắt tay vô cái công việc đó rồi là không có bận tâm xung quanh. Dạ. Với lại nữa là em là người khá là nhiệt tình, trung thủy và trung trực, rất ghét gian dối và giả tạo. Bạn trai, ưu điểm khuyết điểm của bạn thì như thế nào? Về ưu điểm á, thích là cũng chịu là một người chịu khó, ham học hỏi, ham làm. Nói chung là không ngại về cái chuyện về thời gian, quan trọng mình làm xong được việc là xong. Nhưng mà cái nhược điểm là hơi nóng tính, nhiều khi đi nhậu về ngủ cũng hay ngáy, cho nên nói trước cho bạn nữ thông cảm. Rồi cái gì nói trước về dễ hiểu hơn ha. Dạ. Ráng hiểu sao đi là được. Bây giờ anh muốn tìm một nửa yêu thương của mình đối tượng như thế nào? Thứ nhất là một người phụ nữ trong nhà, có thể là chỉ như là phụ chồng, chỉ như là ví dụ nấu cơm hay giữ con hay coi con coi cái cũng được, thường biết chia sẻ. Chẳng như là lúc buồn lẫn nhau, chẳng như lúc mình bực mình có vợ nó xoa thì cũng ok. Mình không rất gắt nhất phụ nữ nhiều chuyện. Em muốn tìm một người bạn trai như thế nào, người chồng tương lai như thế nào? Em thích quen cái người bạn trai mà có tư duy mở một chút xíu, không gia trưởng, tư duy mở và có thái độ tích cực trong cuộc sống. Về ngoại hình em có mong muốn mẫu người bạn trai như thế nào không? Em cũng chưa bao giờ đặt ra một cái tiêu chuẩn nào về ngoại hình hết, nhưng mà em cũng không thích hỏi. Không thích hỏi.
Anh Linh là anh không có thích ai mà nói mấy câu đó hết trơn á. Không, nhưng mà anh Linh đẹp mà. Với lại người đàn ông mà tóc dài mà cứ vuốt keo bóng bóng, em nhìn mấy cái đó em không có ưa. Để chị coi coi bên này có vuốt keo gì không. Không hói, không có vuốt tóc bóng bóng. Như được thì khi nào bạn có thể tiến tới hôn nhân được? Thì coi ngày lành tháng tốt rồi tiến thôi. Chắc là mọi thứ đã chuẩn bị hết rồi đúng không? Đúng rồi, cũng lâu quá rồi. Lâu quá rồi. 5 năm rồi. Đúng. Tại vì đáng lẽ trước á, là 15 tháng 6 là mình được ngồi đây rồi. Nhưng mà vì lý do bạn nữ bị một tai nạn gì nhỏ nhỏ đó, mình chưa gặp. Nhưng mà mình cũng lúc đầu mình nghe mình tin cũng sửng sốt. Thì hôm nay là ngày mai là quy hình, nghe tin là rất buồn. Nhưng mà mình tự tin là mình hy vọng là mình sẽ có duyên được ngồi đây một lần nữa để gặp một cái người mà bị tai nạn hôm đó. Hỏi xem. Bạn có phải là cái người hôm trước không? Bạn bị gì vậy? Em bị té. Bị té. Rồi. Rồi, cảm ơn chính bạn. xác rồi. Chính xác là cô ấy nha. Đấy là cái duyên rồi đó. Nhưng mà bạn nữ có chia sẻ một xíu là không thích làm việc nhà lắm, thì bạn có e ngại gì không? Đó em có thể lấy được. Có thể là chia nhau ra làm. Như vợ bận thì mình làm, mình vẫn đồng điều. Xã hội bây giờ vẫn công bằng, nam nữ không cần gì nữa. Có cái điều gì mà bạn đặc biệt không thích ở một người bạn gái, một người vợ tương lai của mình không? Nói nhiều mà hay khinh người là em ghét nhất. Khinh người? Dạ. Thì bây giờ chỉ như cho dù mình như thế nào gặp ai mình cũng chào. Hai vợ chồng ai sẽ là người quản lý tài chính? Cái đó chuyện vợ chồng thì có thể của em giao cho cũng được, không sao. Có chuyện vợ chồng mà của chồng con vợ gì đó. Anh ấy rất là được, nhưng mà về ngoại hình thì rất là chuẩn. Còn không biết tính cách thì tùy em tìm hiểu. Rồi, chào em gái. Nãy giờ em nghe anh nói như vậy, em cảm nhận người đàn ông nó như thế nào? Thực ra thì em cảm thấy anh này hơi khó tính. Cuộc sống bây giờ văn minh hiện đại rồi, em thấy anh để cho chị nuôi 2 đứa con thì em thấy cũng hơi lạ. Cái đó em chưa có hiểu lắm, chắc để sau này tìm hiểu sau. Tại vì thường con mà còn nhỏ thì thường thì sẽ theo mẹ, vì mẹ sẽ chăm sóc tốt hơn. Lại anh cũng quan tâm đó, nhưng mà anh không có nói thôi. Chút xíu hai người sẽ nói chuyện với nhau rõ hơn ha. Thấy cũng ổn chút xíu đó. Hôm nay mình có đi với người thân nào không em? Dạ em có đi chị gái với lại mấy em của em. Chị ruột á? Dạ. Dạ chào chị ạ. Dạ em chào chị Cát Tường và anh Quyền Linh. Chào chị. Chào tất cả quý vị khán giả. Nhàn thì là một người rất là nhiệt tình, nhiệt huyết, đã yêu cái gì là yêu hết mình, mà tính thì là luôn trân trọng tình cảm. Khuyết điểm là Nhàn cũng hơi nóng tính và thẳng tính. Theo chị thấy thì anh này cũng được, cũng cao to như anh Nam ạ. Anh Nam là anh nào ạ? Dạ anh rể ạ. Dạ. Cũng nhưng mà cũng sáng sủa. Rồi, dạ. cảm ơn chị. Xin rất là cảm ơn chị. Bạn có đi với ai? Em đi với anh hai của em. Anh ruột á hả? Dạ, anh hai người thân mình sống với em mấy chục năm rồi. Dạ, xin chào anh Quyền Linh với chị Cát Tường, với chào quý khán giả có mặt ở đây. Thì em của em á thì là một em rất là nhiệt tình, sống rất là tình cảm. Về bạn gái phía bên này á thì theo anh á như là rất là chững chạc lắm rồi. Mà hai người cảm thấy được với nhau thì có thể tìm hiểu sâu hơn. Cảm ơn anh. Thôi bây giờ mình kéo màn lên nha, cho hai bên gặp mặt. Chào em. Anh có món quà này cũng đã dành lâu rồi, chưa tặng cho ai. Bây giờ em là người đầu tiên nên nhận món quà này. Cứ mở ra đi. Mấy năm rồi anh? Cỡ cũng được 2 năm rồi anh. Bây giờ mình cố gắng đợi thì có duyên thì mình tặng. Dạ cảm ơn anh. Để chương trình thì nói chung là cũng có duyên gặp nhau. Dạ. Mà anh sẽ tặng cho em một bài hát. Đứng đó hát nhìn nhau luôn cũng được. Dù cho mưa tôi xin đưa em đến cuối cuộc đời. Dù cho mây hay cho bão tố có kéo qua đây. Dù có gió lạnh đầy, có tuyết buồn gầy, có lá buồn gầy. Dù sao đi nữa tôi cũng yêu em. Rồi, bây giờ mình về vị trí ngồi đi ha. Đây là cái sản phẩm hoa đá do bên công ty em làm, trực tiếp tay em làm, em gửi tặng anh. Anh cảm ơn em rất nhiều. Cái quan điểm của anh đã nói hết rồi, nói sự thật hết rồi. Thì theo em thì em sẽ nhìn nhận quan điểm của anh như thế nào? Thực ra trong cái buổi đầu này thì mình cũng chưa thể biết nhau hết được. Em phải có thời gian dài mình tìm hiểu nhiều hơn thì mới biết được. Thấy em là một phụ nữ chững chạc và có cái tính mạnh mẽ. Trong cuộc gặp hôm nay thì nó là chúng ta có duyên.
thực sự có duyên. Anh mong rằng sau buổi hôm nay và sẽ ngày tiếp theo thì chúng ta mong rằng cái chữ nợ nó sẽ đi đến với chúng ta. Em cũng hy vọng vậy. Công việc của em rất là bận. Cái lý do ngày hôm nay em tới đây là bởi vì nó cũng một phần là do tính chất công việc nữa. Tức là thời gian để mà dành cho yêu đương hẹn hò thì nó rất là ít. Nhưng mà anh đòi hỏi một cái người phụ nữ mà truyền thống về gia đình thì em không có cái điều đó. Nếu như chẳng hạn bây giờ người chồng có thể san sẻ cùng cái công việc gia đình thì em đồng ý. Nhưng mà nếu mà bảo em chỉ ở nhà ăn không hay không thì em không làm được chuyện đó. Chúng ta có thể là cắt bớt một chút thời gian dành cho riêng một gia đình thì nó tốt hơn, thì em có đầy đủ và tất cả. Em đang thắc mắc là tại sao anh có 2 người con mà anh không chăm nom một người, thì anh thì hiểu rằng là cái tính của em là cũng quan tâm đến gia đình rồi. Trong một gia đình mà không có một bữa cơm chung với nhau thì nó không còn là một gia đình nữa. Thì cái chuyện đó thì nó phụ thuộc vào cái sự sắp xếp thôi. Anh sẽ trả lời luôn cho em tại đây. Tại sao là em nói là cái tại sao không chọn hai đứa? Tại vì cái tình thương á, hai anh em với nhau. Tại vì con anh cũng đau lắm chứ. Nhưng mà không, nhưng mà anh phải dành cái chuyện đó để trước. sau đi anh hả? Để cho em giải thích em hiểu, để em chập đến bấm chuông nha. Bạn trai đang rất là nghiêm túc và muốn chia sẻ. Tại vì em đang có cái thắc mắc mà không hiểu sao ảnh lại không chăm sóc 2 đứa con. Thì ảnh cũng muốn chia sẻ để em hiểu. Em còn thắc mắc gì nữa không? Mình cứ trao đổi với nhau đi. Chắc không. Bạn cảm nhận gì người đối diện? Em cảm nhận là người phụ nữ này đúng là người phụ nữ mà em tìm gặp. Dạ em cảm ơn anh. Trời, hết thời gian luôn. Những cái phút nói chuyện cũng ngắn ngủi, có thể chưa hiểu nhau, nhưng mà thẳm sâu trong trái tim của mình đó. Các bạn chiêm nghiệm lại xem chúng ta có những điểm gì đã hợp với nhau chưa. Và nếu có cơ hội thì hãy trao cho nhau để tìm hiểu kỹ. Biết đâu có duyên rồi sẽ có nợ. Suy nghĩ thật kỹ nhé, rồi quyết định. 1 2 3. Tốt. Quan điểm của em về tình yêu là như thế nào? Dạ, đối với em thì bên thì đến với nhau bằng tình yêu chân thật của mình, không vì những lý do khác như là hay lợi dụng này nọ, nên là em không thích những điều đó. Dạ, em tên là Thanh Trúc, năm nay em 22 tuổi, là cử nhân vừa tốt nghiệp trường Đại học Ngân hàng Thành phố Hồ Chí Minh. Mới vừa tốt nghiệp là chưa có việc làm ha. Dạ. Trúc 22 tuổi. Xin mời bạn trai. Chào bạn. Chào bạn ngồi. Bạn tên gì? Dạ em tên Phạm Hữu Phước, em 24 tuổi, em làm nhân viên bảo trì điện. Tức là điện đâu hư là bạn tới bằng sửa. Dạ đúng rồi. Vậy à. Quê bạn ở đâu? Dạ quê em Đồng Nai. Ở Đồng Nai luôn? Dạ. Nhưng mà làm ở Thành phố Hồ Chí Minh hay làm Đồng Nai? Dạ em làm ở Đồng Nai luôn. Đồng Nai luôn. Dạ. Trúc hiện tại á là mới vừa tốt nghiệp thôi. Dạ. Có định hướng làm việc ở đâu chưa? Dạ, thật ra là trước đây em cũng đã đi làm ở ngân hàng rồi. Mà thời gian này thì cũng nghỉ việc ở nhà nghỉ ngơi để chuẩn bị công việc tiếp theo. Từ trước đến giờ có bao nhiêu mối tình rồi? Dạ chưa có mối tình nào chị. Từ hồi đi học tới giờ chưa có mối tình nào luôn? Dạ. Rồi mình có để ý ai đồ này kia không? Dạ nói chung là bạn bè chơi thân bình thường thôi chứ cũng không có quen ai hết chị. Bạn đã trải qua mấy mối tình rồi? Dạ 2 mối tình. Lý do tại sao mình chia tay? Dạ một là bạn kia đi lấy chồng, còn một mối tình thứ hai là bạn vì hoàn cảnh gia đình nên em chấp nhận cho bạn gái đi nước ngoài lấy chồng. Tức là 2 mối tình đi lấy chồng hết rồi? Dạ. Em quen bạn gái thứ hai là khoảng được 4 năm rưỡi, là trước khi bạn gái đi là chưa nói là lấy chồng, có nghĩa là nó đi qua nước ngoài để làm phụ giúp gia đình thôi. Kêu em là đợi 3 năm, là em đợi được 2 năm rưỡi là bạn gái về, bạn gái nhắn tin cho em mà nói là đã có chồng có con luôn rồi, là đừng có đợi nữa. Lúc đó bạn thấy trong người sao? Dạ rất là hụt hẫng, nói chung là cười ra nước mắt. Bây giờ nếu lần này mà yêu cô này rồi cổ cũng xin đi nước ngoài học 2 năm cổ về rồi cho cổ đi không? Dạ chắc không quá, đi nữa chắc đi luôn. Những cái điểm mạnh của mình là gì? Dạ thì điểm mạnh của em là có thể là coi là đảm đang, nấu nướng làm bánh rồi thì cũng có thể làm được. Vậy hả? Dạ thì em rất là thẳng tính, thích thì mình nói thích, còn không thích thì mình nói thẳng cho người kia biết là mình không thích như vậy. Hồi kéo màn lên thấy anh đó thích là em thích anh. Dạ. Không thích đứng lên đi về. Chị còn cái điểm yếu của mình? Dạ điểm yếu của em á là nói chung là ngại tiếp xúc với trai lạ khi lần đầu gặp mặt.
Nhưng mà không có lần đầu làm sao có lần thứ hai thứ ba, đúng dạ, không? thì đúng rồi, trước lạ sau quen. Hồi nãy nghe bạn gái bên kia chưa có mối tình nào, bên đây cười mỉm chi nó hợp với em. Không có phải là hợp về không có mối tình nào, mà là hợp về sở thích là nấu ăn. Nấu ăn, bạn thích nấu ăn nữa hả? Dạ, mỗi lần đi du lịch là em lên kế hoạch nguyên một đám bạn như khoảng mười mấy đứa, là em lên em tính toán nè, ăn cái gì hay là bao nhiêu tiền, đi đâu rồi em tính hết. Coi như đề gia nội trợ làm hết á. Dạ. Nấu nướng về khỏe rồi, vợ khỏi phải lo gì hết. Dạ. Rồi còn gì nữa? Dạ. Những mặt mạnh nào mình có thể nói cho đối phương bên kia biết hết. Dạ. Hết rồi. Thế mạnh có nhiêu đó thôi. Dạ. Còn thế yếu. Tính em cũng hơi bảo thủ một xíu, là em không thích là gọi là ăn cơm trước cảng. Có nghĩa là quen bạn gái 4 năm rưỡi nhưng mà thật sự là chưa có ăn cơm trước cảng. Dạ. Không ăn. Có nghĩa là không phải là em nhút nhát, có nghĩa là em nghĩ cho bạn gái em, có nghĩa là nếu mà sau này mình không quen người đó nữa thì không phải ai là cũng chấp nhận được người như vậy. Có khi nào cưới rồi về mình tính tiếp. Quan điểm của em về tình yêu là như thế nào? Dạ, đối với em thì mến thì đến với nhau bằng tình yêu chân thật của mình, không vì những lý do khác như là hay lợi dụng này nọ, nên là em không thích những điều đó. Những vì lý do đó mà cũng chưa có bạn trai. Lợi dụng gì em? Nói chung là giống như ăn cơm trước kẹn, giống như anh bên kia nói vậy đó. Đòi ăn cơm đó hả? Hôm nào kỳ lạ mới quen đòi ăn cơm. Vậy em quan điểm như thế nào về cái chuyện sống thử? Dạ, em không thích điều đó, mà em không chấp nhận điều đó. Vậy là em cũng giống bạn bên kia, khi nào cưới mới ăn cơm? Dạ. Ngoài cái công việc làm điện ra, bạn còn làm gì nữa? Dạ em có làm bên ngoài, với là em có nuôi chăn nuôi này nọ. Chăn nuôi? Dạ. Nuôi gì? Dạ nuôi bò. Nuôi bò? Dạ. Mấy con? Dạ 2 con. Nuôi 2 con bò? Dạ. Là Nuôi ở đâu? Dạ quê Vĩnh Cửu á. À, ở dưới quê lên tham gia chương trình rồi về nuôi bò tiếp. Dạ bữa không. lấy vợ về ai chăm sóc vợ? Dạ lo. không, em làm được hết anh. Rồi nấu cơm lo hết rồi chăm sóc bò. Dạ. Vợ về quay ra chăm sóc vợ. Bình thường á. Chà, cũng Được, căng được hoang. à. Em phải hỏi bên đây nha. Nhưng mà giờ Trúc ơi, bạn trai ở dưới quê vậy thì em Vĩnh Cửu hả? Em có ngại không? Ví dụ mình đi về quê bạn chịu không? Thật ra là em ở Biên Hòa, cũng gần Vĩnh Cửu. Vĩnh Cửu gần mà. Sát bên. Có kiến thức gì về chăn bò không? Dạ, Chết đi nuôi bò được Không lẽ giờ vậy đi nuôi bò. Ta học ra tới, nhưng mà ta học ra tới cử nhân gì rồi Trời ơi, kìa. anh nói hả, anh cũng thích nuôi bò không được á. Dạ em biết nữa. Sao thấy cảm nhận cái giọng nói bên kia được không? Dạ được. Thằng kia chất phát thật thà lắm á. Dạ. Bên này là ok lắm á nha. Dạ. Lo không lấy người khác lấy đáng chịu à. Bây giờ trước khi chị coi mặt nè thì em nói về cái mẫu người lý tưởng của em đi. Dạ, mẫu người lý tưởng của em á, về ngoại hình là cao, nói chung cao to mập bự. Rồi, Cao to mặt bự là sao? dạ ôm cho sướng hả anh. Còn về cái điểm nào mà em không thích về người bạn trai của mình? Dạ, nói nhiều chị. Nói nhiều. Với lại con trai mình tính toán so đo từng ly từng tí á, soi mói vào những cái vấn đề tế nhị của người phụ nữ. Tế nhị là ví dụ như gì? Như vấn đề cân nặng của người phụ nữ. Em hỏi em nhiêu ký là không được đúng không? Dạ. Ngoài cái điểm đó ra còn cái gì nữa không? Nhậu nhạt, cờ bạc, thuốc lá hoặc là lăng nhăng là những điều đó là cũng không được. Nếu bây giờ mình chọn được đối tượng mình hẹn hò thì bao nhiêu lâu nữa mới tính đến chuyện hôn nhân? Thấy em cũng còn trẻ đúng không? Dạ chắc cũng 3-4 năm gì nữa. 3-4 năm. Dạ. Để chị coi anh này anh có đợi nổi 3-4 năm không nha. Dạ em chào chị. Chào bạn. Mình có đặt ra cái chuẩn bạn gái cái gì mình thích, cái gì mình không thích không? Bạn gái chỉ cần cao 1m57 đến 1m6 là được rồi chị. Còn em cao nhiêu? Dạ em cao 1m7. 1m7 sao thấy lùn vậy? 7 hả? Dạ. Nặng nhiêu ký? Dạ em nặng 65kg. Chà, phải tăng thêm 5 kg nữa đi. Bên này Dạ. thích bự bự mập mập hà. Dạ em cũng mập đó chị. Không, ốm. Ốm gì vậy mà ốm gì? Ốm so với bên kia. Nó nói xấu người ta nữa thấy không? Không thích bạn gái như thế nào? Dạ không thích bạn gái mà nói nhiều quá chị. Có nghĩa... Bên đây em thích trai nói nhiều, bên đây em thích gái nói nhiều. Hai đứa nhìn nhau câm nín. Dạ em thích người gái tóc dài, truyền thống một xíu, nhìn dễ thương là xíu là được rồi chị. Muốn chị nào kết hôn? Dạ khoảng 3-4 năm. Vậy là cũng hợp với bên đây rồi. Dạ còn trẻ mà chị. Đúng không? Dạ. Nhưng mà 3-4 năm đó là phải ở bên nhau. Nó xin đi là không cho. Nhớ nha. Dạ. Bắt nuôi bò nha. Nuôi bò Bày gì bò bên đây là hy sinh hết. Dạ. Làm gì làm phải nhớ nãy hứa trước bao nhiêu người là cái vụ mà ăn cơm trước kẽn là không được nha. Dạ không Đúng có không? đâu chị. Chuyện đó là không bao giờ. Cho ăn có ăn không? Dạ không. Mà có ăn được không? Dạ. Có biết ăn không?
Biết không, nói thiệt cho dì Tường nghe đi. Dạ đó giờ chưa bao giờ em đâu biết đâu chị. Cho nên là cũng không biết luôn hả? Hà này cũng đau đầu à nha. Nói đùa vui thôi, bạn rất là chân thành, có ý thức gìn giữ như vậy, tôn trọng bạn gái. Hôm nay bạn đi từ Vĩnh Cửu lên đây với ai? Dạ đáng lẽ đây là em đi với em nhưng mà nay nhà có chuyện nên đi em ở nhà. Đi mình. Dạ. Mình có đi với người thân mình không em? Dạ em đi với lại chị em. Chị em đâu? Dạ chị em ngồi. Chào chị Cát Tường, chào anh Huyền Linh. Chào chị của Trúc. Bạn đánh giá thế nào về chàng trai đang ngồi đây? Dạ bạn hiền, chân thành, cũng được Trúc ơi. Được không? Dạ cũng được. Được ha. Nghĩ là quá được đấy. Chúng ta sẽ kéo màn lên, các bạn sẽ có 2 phút để trò chuyện với nhau. 2 phút dành cho các bạn, bắt đầu. Chào anh. Anh muốn là em. Dạ cảm ơn anh. Của bạn sáng bạn đi chuẩn bị hoa, bạn mua hoa ở đâu rồi bạn? Dạ không, này em làm ạ. Đâu? Tự làm hả? Dạ em hoa ở dưới Vĩnh Cửu luôn chị. Chu đáo chứ. Là đẹp đúng không? Dạ. Trai mà làm hoa coi chừng. Cơm không biết ăn. Dạ 100% là men. Em thấy thế nào? Dạ thì nghe nói chuyện thì thấy anh cũng hiền. Anh thấy em sao, có như những gì anh tưởng tượng không? Hơn như vậy nữa. Rồi cảm ơn anh. Em có gì muốn hỏi anh không? Em hỏi anh là ví dụ như là khi mà quen nhau anh có muốn quản lý người yêu của mình hay không? Không. Anh nghĩ là trong tình cảm nhưng mà mỗi người cũng phải có một sự tự do riêng của mình. Em cũng nghĩ vậy. Cuối tuần thì anh có thường hay đi đâu chơi không? Hay là... Có, cuối tuần anh đi với bạn bè. Đi bằng xe, đi bằng khởi bò đi. Bây giờ mình hẹn hò ở đâu? Vĩnh Cửu hay là Biên Hòa? Chắc là Biên Hòa cho gần nhà bạn. Nói gì đi, thuyết phục người ta đi. Nếu mà tí nữa em không bấm nút thì nếu mà được thì anh vẫn xin số điện thoại, có gì rảnh anh em mình nói chuyện. Chưa gì biết quá vậy. Gì tôi không tự tin gì chứ gì. Dù giờ quen bạn gái, giờ gái đồng ý quen, dám tặng nguyên con bò. Dạ bạn có dám nhận hay không? Không dám. Dám không bạn, dám không? 2 con bò để làm quà cưới đúng không? Một con ta còn suy nghĩ chưa trả lời nữa, 2 con. Trời đất ơi, giờ tính sao chứ ngày cưới là 2 con bò để làm ngày cưới luôn đúng không? Trước sau gì cũng của bạn. Vậy đó hả? Dạ. Trước sau 2 bò của bạn hả? Lấy không? Dạ tất nhiên là lấy rồi anh. Lấy luôn. Cảm nhận về bạn gái thế nào? Dạ nhìn rất là dễ thương và hiền. Thấy không biết nói sao nữa. Thế nói sao? Nói chung là thấy rất là hợp. Cảm giác tim nó đập chưa? Dạ loạn xạ. 3 tiếng đếm để 2 người cùng suy nghĩ lại. Suy nghĩ cho kỹ. Đây là thời gian, những cái khoảnh khắc đáng nhớ để chúng ta có thể suy nghĩ lại thật kỹ và quyết định. 1 2 và 3. Hết thời gian. Thấy bạn gái chờ đồng ý bấm nút đỏ rồi cảm giác sao? Mừng lắm anh. Mừng lắm hả? Dạ. Nếu như bạn gái mà không có nhấn nút thì mình cảm giác sao bạn? Vì chắc em nghĩ là duyên chưa tới. Hai người nắm tay cái cảm nhận như buổi gặp ban đầu thế nào? Nắm tay đi. Cho mình nắm tay này. Đó, tôi xin thôi. Nói giờ hung lần nào chưa? Rồi. Hung rồi hả? Tặng hai bạn. Nói với Nam Thư đi. Em muốn cho cô gái là dịu dàng nhất đa, thiên về truyền thống. Thiên về truyền thống tức là hướng nội tí xíu. Rồi. Mà biết cách cư xử với mọi người thân trong gia đình. Gia đình hai bên. Dạ vâng. Gia đình hai bên. Rồi sao nữa? Ngoại hình thì sao? Ngoại hình thì cao 1m55 trở lên. Xinh gái thì bằng nửa một chị Nam như chị Nam Thư là ok lắm rồi. Trời ơi ngại quá đi à. Được, trời ơi, nãy giờ em nói là chị thấy về vấn đề ngoại hình là dư tiêu chuẩn rồi đó. Rồi gì nữa nè? Nói chung em đơn giản lắm, quan trọng tính cách thôi. Với em là tính cách là chính. Còn về vẻ ngoài em không quan trọng lắm, dễ nhìn được rồi. Tức là nếu mà em muốn một cô gái mà hướng nội như vậy là sẽ dịu dàng, thùy mị, hướng nội chứ không có vẻ là thích lắm những cô gái hơi bị cá tính đúng không? Là nói chung là thiên về nội nên là 60% truyền thống còn 40% mà hiện đại. Rồi đợi Thư xíu, em hiện tại bây giờ là em làm việc sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh mà đúng không? Đó, bây giờ vậy nè, ví dụ kết nối được. Vậy thì ai sẽ về Bình Dương, còn ai sẽ về thành phố Hồ Chí Minh? Dạ, em tên là Lê Thị Thùy Quyên, năm nay em 29 tuổi, cái quê em ở Bình Định ạ. Công việc của em thì em là kỹ thuật viên gây mê, em làm bệnh viện Bình Tân. Dạ. Bạn đến từ Bình Định, Uyên đến từ Bình Định đúng không? Làm kỹ thuật viên gây mê. Dạ. Ồ,
Kỹ thuật viên gây mê hay là kỹ thuật viên gây yêu? Kỹ thuật viên gây mê là mình sẽ gây mê cho bệnh nhân trước khi họ vào mổ đúng không? Dạ vô phòng mổ rồi gây mê. À vô phòng mổ mình mới gây mê. Biết Còn đâu ngoài được. đây gây mê được không em? Đó em cũng tính nói vậy đó. Dạ được anh. Được phải không? Hy vọng rằng em sẽ gây mê cho chàng trai bên đây. Rồi mời bạn trai giới thiệu về mình đi. Dạ, lần đầu tiên em gửi chào đến Quỳnh Linh, chị Nam Thư và bạn gái của Cát Dèm, cùng toàn vị quý khán giả một lời chào trân trọng ạ. Em là Lâm, em tên đầy đủ là Phan Văn Lâm, em sinh năm 1998, em 31 tuổi, em đến từ Bình Dương ạ. Em làm nghề gì? Em là kinh doanh tự do ạ. Kinh doanh về gì em? Thời gian trước thì em có là chủ trang trại gà ở dưới Bình Phước. Nhưng hiện tại thì em đã chuyển đổi, em đã bán đất vào trang trại đấy, thì em lên em mua đất ở chợ ở trên Quang Vinh ở trên Tân Uyên Bình Dương này, thì hiện tại em đang làm căn nhà và là nơi để ở, cũng là nơi có mặt bằng để kinh doanh trên chợ đó. Buôn bán ở chợ đúng không? Dạ vâng ạ. Kinh doanh tự do ha. Dạ. Uyên, bây giờ em nói thêm một xíu về tính cách của em nè. Tính cách Uyên sao nè? Dạ tính của em thì em cũng hay thẳng thắn đó chị. Dạ. Với lại em cũng hay khóc nữa. Hay khóc hả? Sao tự nhiên khóc? Có nào em có giống như chị là nhìn cái lá vàng rơi thấy buồn quá tự động cũng khóc luôn không? Dạ cũng có thể chị. Có luôn hả? Dạ. Theo như mà trong này chia sẻ nè, là Uyên có chia sẻ là tính cách là biết lắng nghe, thấu hiểu, chịu khó lắng nghe, lạc quan, yêu đời đó. Dạ. Mà mình yêu đời thì tại sao mình lại muốn khóc hả? Tại vì yêu đời á, nên mình cũng hòa nhập vào cái cuộc sống của người ta đó chị. Dạ. Tức là mình rất là dễ cảm đó. Bên này là bằng mẫu bằng nữ rất là dễ cảm thông, rất là dễ rơi nước mắt nha anh Linh. Yêu đời dễ khóc hả? Thấy gì cũng khóc hết trơn hả? Bạn trai thì chắc có cứng cáp hơn đúng không bạn? Dạ. Bạn nuôi gà. Dạ. Rồi giờ nuôi bò hay nuôi heo nữa. Rồi tại em đang phát triển sự nghiệp kinh doanh của mình. Là không nuôi bò nuôi heo gì nữa đúng không? Dạ vâng ạ. Có khi nào bạn thấy chiếc lá vàng rơi em cũng khóc không? Dạ. Vâng không, và đấy thì em có khả năng dỗ được bạn gái ạ. Dỗ được bạn gái hả? Dạ. Em có thế mạnh gì? Em là người trung thực, thẳng thắn, là người mẫu đàn ông của gia đình, cầu tiến trong công việc. Còn điểm yếu có gì không? Điểm yếu thì em hơi nóng tính, nhưng mà em khắc phục nóng tính của mình là bằng cách là thường em hay đọc sách để giảm bớt nóng tính của mình đi. Và rồi có một điểm yếu nữa là em ngủ hơi ngáy. Đó, bên đây nó nóng tính, bên kia cứ khi nào nóng tính cứ gây mê cho anh nha. Đúng rồi, hợp lý. Quyên nè, với cái công việc mà là kỹ thuật viên gây mê của em á, chắc là Thư nghĩ là mình sẽ làm việc về ban đêm nhiều đúng không? Chắc là mình phải trực nữa. Dạ. Thì mỗi lần mà mình đi làm khuya về vậy rồi mình có buồn không khi mình lẻ loi, lẻ bóng đi mình? Dạ thường á em trực về là em ngủ luôn chị. Ồ vậy hả? Dạ. Gây mê cho người ta cuối cùng mình mê trước. Em gái có nhược điểm gì không em gái? Dạ nhược điểm của em á, là em hay quên à. Hay quên hả? Dạ. Chính vì hay quên á nên ví dụ như có người ta có nhờ em một chuyện gì đó là em hay làm liền luôn. Tức là hay quên nên khi mà ai nhờ mình cái việc gì đó là mình làm liền. Ví dụ cái gì mà trong cuộc đời em mà em hay quên mà tới giờ em vẫn nhớ không? Có cái kỷ niệm nào mà mình hay quên mà tới giờ mình vẫn nhớ không? Dạ có chị. Đó là em bị mất xe ạ. Mất xe? Dạ. Là bà ra đường cái bà quên chiếc xe, cái bà về nhà bà mới nhớ bà quên là mất luôn chiếc xe hả? Hay dạ sao? Không, lúc trước á, em có đi học võ xong rồi em bỏ cái túi xách trên xe á. Xong rồi lúc mà đi học về cái mấy đứa nhỏ nó mới nói em á, là chị Quyên xe của chị Quyên đâu. Xong em mới nói em tưởng tụi nó giỡn, xong em cứ nói xe kệ tới đâu tới. Xong rồi cái lúc mà em tới tìm thì mới biết là thật sự mất xe chị. Trời đất ơi. Hồn nhiên khủng khiếp. Hồn nhiên như cô tiên. Hồn nhiên. Rồi lúc đó em có rơi nước mắt không? Dạ không, lúc đó em nghĩ em cũng không phải mất xe chị. Em nghĩ là tụi nó cũng đi giấu luôn á chị. Rồi em niềm tin vào cuộc sống và mọi người một cách lạc quan lúc đó cô bé hả? Cô nó lạ thiệt nha. Chiếc lá vàng rơi cổ cũng khóc, chiếc xe cổ mất cũng không bao giờ khóc. Đúng rồi, là em cũng không khóc luôn hả? Lúc đó có khóc không? Dạ không, em không khóc chị. Trời đất ơi, cái chuyện lớn vậy em không khóc mà một chiếc lá vàng rơi mà em lại khóc hả?
Tại vì em không nghĩ là em bị mất chị. Trong niềm tin của Uyên là Uyên vẫn không nghĩ Uyên bị mất xe. Hay quá, cô dễ thương quá, em trai cười sao? Em nghĩ gì mà em cười em trai? Thấy bạn gái dễ thương quá à. Dễ thương quá hả? Dễ thương. Em tưởng tượng cô gái kia bên kia thế nào mà dễ thương? Phải là làn da trắng. Da trắng. Đúng, da có trắng. Tóc dài. Tóc dài. Gì nữa? Nhìn rất là duyên dáng. Duyên dáng. Được rồi, nghe tả thấy dễ thương rồi ha. Tưởng tượng vậy. Bây giờ em hãy cho cô gái bên kia biết là em đã trải qua mấy mối tình rồi. Em trải qua 2 mối tình, là một mối tình hồi cuối thời sinh viên và một mối tình cách đây 1 năm. Mối tình thứ hai thì do em và bạn gái đấy quen nhau nhưng mà khoảng cách nó xa quá nên là có thể nói là chắc có lẽ là tình cảm của chúng em nó chưa được đủ độ lớn để mà nó hiểu nhau hơn nên là chúng lại chia tay nhau. Vậy à? Mấy năm mà chia tay? Dạ 1 năm ạ, quen nhau 1 năm ạ. Năm chia tay. Rồi sau cái mối tình đó thì mình có rút ra kinh nghiệm gì cho bản thân mình để chúng ta tới một mối tình mới nhất ta có thể hoàn thiện hơn không? Sau mối tình đấy thì em nghĩ là nếu mà một mối tình nữa thì em sẽ quyết tâm hơn để mình chinh phục để lấy được người làm vợ. Đó, bên đây lý lịch thì tình yêu là vậy đó, còn bên kia Tức sao? Anh đến đó là bây giờ là nếu mà tiến tới mối tình mà hợp là cưới làm vợ chứ không muốn lông bông nữa. Còn Uyên em sao? Trải qua bao nhiêu mối tình rồi? Dạ em trải qua 2 mối tình rồi chị. Mối tình đầu tiên của em thì thời học sinh, còn mối tình thứ hai là thời sinh viên ạ. Thời học sinh và thời sinh viên. Thì cái mối tình gần đây nhất của mình là thời sinh viên đúng không? Là nó kéo dài trong bao lâu ha? Dạ được 4 năm mà chị. Được 4 năm. Theo như cái thông tin em chia sẻ thì chị biết được là cái mối tình quen 4 năm là quen từ mình hồi ở ngoài quê đúng không? Rồi vào Sài Gòn đi học vẫn còn quen. Rồi sau đó cả hai không còn đồng hành với nhau nữa. Rồi sau cái mối tình đó em có rút ra được một cái kinh nghiệm gì cho về tình yêu cho bản thân mình không? Dạ em rút ra kinh nghiệm là đừng nghe lời con trai nói ạ. Ây cha. Trời ơi đất ơi, sao mà mất lòng tin? Cái gì để tôi qua tôi coi coi tại sao mà là không tin đàn ông? Dạ chào anh anh. gái. Dạ. Làm gì tới mất lòng tin em đàn ông dữ vậy em? Dạ tại anh đó nói với em á là dù em có ở đâu anh cũng tìm tới. Rồi ông có tìm tới không? Dạ không ạ. Ông nó kỳ lạ thì em mất niềm tin với em đó thôi. Đúng rồi, mình đừng có quơ hết vô tội nghiệp, hiểu không? Chứ giống như bản thân anh Linh này, anh Linh mà hứa gì lên sẽ làm, đúng không anh hứa Linh? là anh làm. Đúng. Đôi khi anh hứa hoài mà cũng chưa làm luôn cũng có. Quên đó em. Bây giờ vậy, anh với Nam Thư sẽ kết nối cho em một cái người đàn ông có thể nhớ những cái lời người ta hứa. Để anh hỏi lại cô có nhớ không? Em thí dụ em hứa em có nhớ không? Có chứ, nhớ suốt đời luôn. Thề đi. Thề luôn. Anh ơi, không đâu anh Linh ơi, anh đàn ông với đàn ông nhiều khi nói vậy để em qua em hỏi thử coi thử. Nè em đàn bà phụ nữ hỏi thẳng mặt em nhìn và em biết là em tin được hay không? Hỏi đi đó. Đây nè. Trời ơi, chào anh. Dạ, anh, mình nói là mình có giữ lời không? Dạ có chị. Mình hứa là mình phải nhớ đúng không? Đúng ạ. Tin được em ơi, tin được. Dạ, theo phong thủy em tin người đàn ông này không Thư? Tin. Nhìn mặt anh, ảnh rất là cảm giác mình nhìn vào mình cảm thấy ảnh rất là chân thật. Và đặc biệt khi mà ảnh nhìn em á, em thấy ảnh chân thật lắm. Không lẽ chân giả? Anh này. Nè cái mặt chàng trai bên đàn trai là rất là có hậu nha. Đúng rồi. Mặt rất hiền lành, cười rất tươi. Đúng rồi. Mái tóc rất là modern. Chân thật, nhìn rất là chân thật. Thấy chưa? Còn cô gái qua bên em thì anh thấy làm sao nè? Cô gái bên em ha, dễ thương. Anh thấy cũng là hiền ha. Nhưng mà đừng mất lòng tin đàn ông quá nha em gái. Bây giờ anh hỏi em nào, em muốn tìm một người cùng đi với em suốt chặng đường còn lại như thế nào? Em tả thử coi anh với chị Nam Thư thấy giống không? Dạ em thích anh đó cao 1m7 trở lên. 1m7 ha? Bo 1 cm luôn anh. Trên. Dạ thân hình vạm vỡ. Vạm vỡ. Có vạm vỡ. Có vạm vỡ. Dạ tóc nhiều ạ. Tóc vừa đủ em, cũng vừa có chỗ đủ. nhiều cũng có chỗ ít nha. Cái này không dám hứa nha. Vừa đủ. Mình còn gì nữa? Dạ mắc 1 mí ạ. Mắc 1 mí. Ủa sao kỳ vậy em? Người ta muốn mắc 2 mí mà sao mà bên em muốn 1 mí là sao? Dạ em sợ mắc 2 mí lắm anh. Tại sao vậy? Tại mắc 2 mí là mắt to, em sợ người ta nhìn em. Trời ơi. Sợ mắt to hả? Cô này lạ ta. Mà sợ người ta nhìn em nữa. Ủa tại sao em lại sợ người ta nhìn em? Tại vì em ngại.
Em ngại mới đầu thì ngại thôi, nhưng mà cái ánh nhìn nó càng nhìn càng hút là hết ngại, không? Nhìn riết rồi mê, rồi đê mê. Không Mắt này không? cũng không hí lắm nha. Mắt này cũng mắc mơ đó. Mắc mơ. Rồi gì nữa em gái? Dạ em muốn anh đó là khi mà quen nhau á, thì phải tin nhau, tôn trọng nhau ạ. Yêu nhau, tôn trọng nhau. Có không? Có. Hứa đi. Hứa. Hứa luôn. Hứa nha. Ở đây là cái này phải hứa, là phải hứa suông. Hứa Sao? Trước mặt của anh Linh nè, hứa trước mặt của Thư nè, hứa trước mặt quý vị khán giả, đặc biệt quý vị khán giả đang xem truyền hình. Ông hứa đi nha, rồi mai mốt về ông hứa, ông hát bài hứa thật nhiều nha ông nội. Đàn trai nói vậy là làm nha. Rồi sao nữa bé? Có gì nữa không nè? Dạ em muốn anh đó là một người đàn ông mẫu mực, là người đàn ông của gia đình. Ê chà, mẫu mực là người đàn ông của gia đình. Em có một mẫu hình nào mà về người đàn ông của gia đình không? Dạ anh anh Quyền Linh ạ. Anh Quyền Linh. Vỗ tay cho anh Quyền Linh. Đúng. Được. Thật sự lấy ai thì em không biết, nhưng mà lấy anh Linh ra để đo về chuẩn mực gia đình là chuẩn không cần chỉnh. Được em, cố gắng giống anh nha. Em cũng lấy gia đình anh Linh làm chuẩn đấy, tại vì em theo dõi trên báo nhiều á. Em thấy gia đình của anh rất là hạnh phúc, mặc dù tiền mà em không quan trọng anh bao nhiêu, nhưng mà vấn đề gia đình của anh rất là hạnh phúc, và em tôn trọng sự hạnh phúc đấy. Và với em ấy là hạnh phúc gia đình là số 1. Mà hạnh phúc gia đình có thì mới nên nền tảng để vượt lên sự thành công khác. Rồi. Hay quá. Được. Vậy là hai người cùng quan điểm. Tôi ở giữa, tôi sẽ cân đối hai người luôn cho. Nãy giờ những cái gì em nói ra đó, bên đây có thể đáp ứng được cũng khá nhiều rồi đó nha. Rồi bây giờ em muốn tìm cô gái như thế nào, em nói với Nam Thư đi. Em muốn tìm cô gái là dịu dàng nết na, thiên về truyền thống. Thiên về truyền thống, tức là hướng nội tí xíu. Rồi. Mà biết cách cư xử với mọi người thân trong gia đình. Gia đình hai bên. Dạ, cư xử với gia đình hai bên. Rồi sao nữa? Ngoại hình thì sao? Ngoại hình thì cao 1m55 trở lên. Xinh gái thì bằng nửa một chị Nam, như chị Nam Thư là ok lắm rồi. Trời ơi ngại quá đi à. Được, trời ơi, nãy giờ em nói là chị thấy về vấn đề ngoại hình là dư tiêu chuẩn rồi đó. Rồi gì nữa nè? Nói chung em đơn giản lắm, quan trọng tính cách thôi. Với em là tính cách là chính, còn về vẻ ngoài em không quan trọng lắm, dễ nhìn được rồi. Tức là nếu mà em muốn một cô gái mà hướng nội như vậy là sẽ dịu dàng, thùy mị, hướng nội, chứ không có vẻ là thích lắm những cô gái hơi bị cá tính, đúng không? Và nói chung là thiên về nội nên là 60% truyền thống, còn 40% hiện đại. Rồi đợi Thư xíu. Em hiện tại bây giờ là em làm việc sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh mà, đúng không? Dạ. Đó thì bây giờ gì nè, ví dụ kết nối được, vậy thì ai sẽ về Bình Dương, còn ai sẽ về thành phố Hồ Chí Minh? Cái này thì tùy thuộc vào nếu hai đứa đứng với nhau thì tùy thuộc vào hai đứa bàn luận sống ở đâu mà thích hợp với cuộc sống công việc của hai bên ấy, thì nên đấy. Không quan trọng là ở đâu. Tức là bản thân của bạn cũng đã từng yêu xa, đúng không? Bản thân em từng yêu xa không? Dạ có ạ. Tức là cả hai có một điểm chung là từng yêu xa. Mà đâu có xa đâu, trời ơi, từ thành phố Hồ Chí Minh Bình Dương gần xịt luôn à. Không anh, đã yêu vô rồi thấy cái khoảng cách nào nó cũng xa hết. Hồi xưa em yêu cũng vậy, em ở quận Nhất mà bạn trai em ở quận Bình Thạnh thôi em cũng thấy xa. Trời ơi, thật sự là vậy, hiểu không? Nên hiểu không? Bây giờ nếu mà mình xa xa vậy thì mình có dành thời gian nhiều đi xuống thăm bạn gái mình không? Dạ có chị, quan trọng là thời gian của bạn gái, thời gian của hai đứa sắp xếp công việc để có thời gian em sẽ chạy xuống. Nói chung là ảnh chiều hết mức, muốn sao cũng được đó. Rồi giờ sao anh Linh nè? Bây giờ á, anh thấy hai đứa nãy giờ nói chuyện qua chuyện lại cũng có những cái điều giống nhau chút xíu, nhưng mà có cái điều này anh không hỏi bên đàn gái nè. Em không thích cái gì của gọi là cái tật xấu gì của người đàn ông? Dạ em không thích tật xấu là ngủ ngáy ạ. Trời ơi, sao vậy em? Không bé gái, Thư nói đó là cái đó thuộc gọi là cơ địa, cái bệnh của người ta rồi. Mập nhưng là ngáy à? Xíu xíu rồi, không có nhiều đâu anh Linh. Ngáy cỡ sao? Xíu xíu là không đâu nhiều thử đâu. ngáy thử coi. Khò. Trời ơi, ngáy khò dễ thương quá. Anh đó là anh ngủ ngáy nhỏ lắm mà ngáy. Nói gái vậy được không? Sao? Rồi em không thích gì của người tật xấu với người phụ nữ? Em không thích bảo thủ, cứng đầu và không biết lắng nghe.
bảo thủ, cứng đầu, không lắng nghe. Tức là Quyên nè, ngoài cái tật xấu là ngủ ngáy đi thì em còn không thích ở cái điểm nào ở bạn trai nữa? Dạ em không thích bạn trai hay càm ràm, với lại gia trưởng, độc đoán, với lại tính toán nhiều quá chị. Gia trưởng, độc đoán, tính toán nhiều. Có không em? Dạ không, gia trưởng em không. Không có độc đoán không? Độc đoán không. Có Em tính lúc toán nào- không? Không tính toán không. Ủa phải tính toán chứ. Tính trong toán cuộc là sống. chẳng qua là em làm sao để kinh tế của mình nó phát triển lên thôi. Chứ còn về tính toán chi ly với gia đình thì em không có cái vụ đấy. Tốt. Dạ. Vậy được rồi đó. Bây giờ để hỏi thử ý kiến người thân xem coi họ góp ý thế nào nha. Dạ. Rồi mình gặp mặt nhau. Em gái đi với ai? Dạ em đi với lại cô chú, chị hai, với lại bạn của em, với lại mấy chị, với lại em đồng nghiệp ạ. Đó là Rồi, người cho nhà gặp, của đàn gái cái đi. Đại diện đàn gái đi. Cô hay chú cũng được. Mời cô chú cầm cái micro á. Alo. Rồi. Cô ạ. Dạ Xin chào MC Quyền Linh với Nam Thư. Dạ chào cô. Chào hai bạn nhỏ. Xin chào các bạn ở trường quay. Dạ. Tôi là với ông xã tôi là như là đại diện cho phụ huynh đến đây để tham gia chương trình này. Dạ. Thì qua cái chào hỏi từ nãy giờ á thì cô thấy bạn nam á, thì theo tiêu chí của con là hết 80% rồi đó. Là cao là hơn 1m7 nè. Công ăn việc làm là kinh doanh nè. Rồi có những như là vạm vỡ nè, rồi hơi bị bé bụng tí nha. Con cảm ơn cô ạ. Phải không? Thành ra là cô thấy theo cô thì cô thấy cũng được lắm mà nghe. Cũng được lắm mà nghe. Được lắm á cô hả? Dạ. Thế để cho chị con nói ít lời nha. Chị ruột á hả? Rồi chào chị. Rồi, em xin chào anh Quyền Linh, chị Nam Thư. Dạ. Chào bạn trai bên này Chào và chị ạ. tất cả khán giả có mặt tại trường quay ngày hôm nay. Thì Quyên này, chị thấy cái bạn nam bên này á, thì về cái ngoại hình á, thì chị thấy là rất là ổn. Nhưng mà em ở miền Bắc hả? Dạ em miền Bắc nhưng mà em vô đây từ bé chị ạ. Em vô từ bé hả? Dạ vâng. Em... Rồi em có uống bia uống rượu gì nhiều không? Không, bia rượu thì em ít uống lắm, uống em chỉ được 2-3 chai là em thôi. Còn rồi em thuốc có thì không hút thuốc lào gì mà cái ống dài dài không? Thuốc lá em không hút, thuốc lào cũng không biết. Nhà chị rất là kỵ cái ống đó nha. Dạ. Cho nên nếu mà mai này á mà nó là một cái cơ duyên mà cho hai em mà tìm hiểu xa hơn á, thì chị khuyên thế này, là mong hai em á là nên luôn luôn lắng nghe để có được cái sự đồng cảm trong cái tình yêu nha. Chỉ cần lắng nghe thôi là chị thấy nó rất là nhiều cặp người ta họ rất là hạnh phúc, tại vì khi mà họ nói được, thổ lộ hết được, hiểu nhau được thì cái gia đình đó nó mới bền vững. Chứ còn mà người nào cũng người nói người kia thì lơ lơ ở đâu đó thì có nhiều cái nó không thể bộc bạch hết được. Thì tất nhiên là nó càng ngày nó càng có cái khoảng cách giữa hai bạn, nó không có một cái điểm tương đồng, nó không có một cái điểm chung gì hết. Thành ra rằng là nếu mà không có đồng nhất cái quan điểm thì chị nghĩ nó rất là khó có hạnh phúc. Chị muốn nhắn nhủ vậy thôi. Còn em gái của chị thì nó là một người sống rất là tình cảm. Từ hồi mà ra trường tới bây giờ thì cũng chưa có thấy dắt một bạn nào để mà giới thiệu đó là bạn trai của em gì hết. Thì mong đây là cái cơ hội, hai em nên cho nhau một cái cơ hội để tìm hiểu nhau và tiến xa nhau nha. Dạ rồi. Anh trai đi với ai? Đúng ạ. Em đi với anh trai với lại cháu gái ạ. Dạ cô muốn nói Cho gì nữa câu hỏi bạn nam này, hiện giờ là cháu vẫn ở chung với ba mẹ hay là ở một mình? Dạ không, con ở mình ạ. Nếu mà lấy vợ về là hai vợ chồng ở với nhau chứ không phải làm dâu ạ. Thế hả? Dạ vâng ạ. Đó cũng là một cái điều mà cũng tốt. Thì ra là, nhưng mà bây giờ thí dụ nhìn nghề của Quyên là kỹ thuật viên gây mê hồi sức. Vâng. Cháu có nghĩ gì về cái nghề này? Dạ không sao ạ. Nếu hai vợ chồng nếu mà đến được với nhau thì hai vợ chồng làm hai việc cũng không sao, cũng cái là tự do hai bên. Đang làm sao mà công việc với cuộc sống nó ôn hòa được. Và con chỉ quan trọng ở đấy. Thế quan trọng là chung với không. Cháu mình cháu. Quyên ạ, cô thấy ok đấy nha. Cảm ơn cô. Cảm ơn cô ạ. Cô nãy giờ cô chịu rồi đó. Cảm ơn cô. Rồi, mời đàn trai, đại diện đàn trai.
chào MC Quyền Linh. Chào Dạ, Thư. chào anh. Chào cô chú gia đình viên gái. Chào quý vị khán giả. Rồi anh nói lớn lên chút Anh xíu mình giùm nha. nói lớn lên. Dạ. Lâm ạ, anh thấy em bên này là nói chung là cũng truyền thống. Cái yêu cầu mà người đàn ông trong gia đình thì là theo anh là cái chính đáng của người phụ nữ thôi, đúng không? Thì chắc là cái tiêu chuẩn đó là Lâm nó có đấy em ạ. Anh là anh trai, anh nói là phải chính xác. Thôi anh mong hai em cho nhau cơ hội. Anh thấy hai em rất đẹp đôi. Theo anh thì có bấm không? Theo anh nên bấm đấy. Nên bấm. Rồi, cảm ơn anh trai. Cảm ơn anh. Bây giờ chúng ta sẽ kéo rào ra cho hai bên gặp mặt nha. Rồi hai bạn tự nói chuyện tìm hiểu nhau đi nha. Kéo rào. Chào em. Chào em. Đầu tiên gặp mặt thì anh có bó hoa tặng em. Hoa này mới tên là nó có 9 bông hoa. Quay ra Nếu đây, chúng ta quay ra được đây, đến nhau xong rồi. thì đó là tình yêu vĩnh cửu. Khoan, bây giờ đứng xích xích đây, nói lớn lên nha, em nói lớn lên. Xích xích đây. Lần đầu tiên gặp chưa? mặt. 2, 3, bắt đầu. Lần đầu tiên gặp mặt thì anh có bó hoa tặng em. Bó hoa này là 9 bông hồng, anh chọn nếu mà chúng ta đến được với nhau á thì nó sẽ là tình yêu vĩnh cửu. Cảm ơn em. Dạ, cảm ơn anh ạ. Em lên đây á, em cũng có mang quà cho anh, nhưng mà lúc nãy lên vội quá em mới bỏ đằng sau của anh, em chưa đem lên được. Tí nữa em tặng cho anh sau. Cảm ơn em. Trời ơi, bé đúng thương hiệu hay quên luôn. Đúng thương hiệu của mình. Có tặng quà nhưng mà thiếu. Em làm việc ở đâu Bình Dương em? Sài Gòn em? Dạ, em làm ở Bình Tân ạ. Bình Tân. Bệnh viện Gia An 115 gần chỗ Aeon Bình Tân anh. Anh từ dưới Tân Uyên, Bình Dương. Dạ, anh biết Aeon Bình Tân không? Trong Bình Tân hiện tại thì anh chưa nói, nhưng mà anh về anh dò anh biết, nó gồm anh sẽ biết. Em ở đâu Bình Định nhỉ? Dạ, em ở Quy Nhơn ạ. Quy Nhơn à? Quy Nhơn. Tại vì anh có mấy đứa bạn cùng học đại học cũng ở Bình Định luôn á, cũng nhiều lắm. Có người ở Phú Cát Bình Định á. Em biết Phú Cát không? Dạ biết anh. Hy vọng là anh sẽ có dịp được về Bình Định chơi. Dạ, nếu có dịp em sẽ dẫn anh về ạ. Bây giờ thế này là hai đứa đang rất là ngại ngùng ha. Bây giờ mình có tài gì đó mình thể hiện ra để cho nó phá tan cái không khí ngại ngùng này đi. Cô gái còn rất là e thẹn, không dám nhìn thẳng vô mắt nữa. Em có một tài năng là em khả năng bình luận bóng đá. Và người ta bảo em giọng có chất giọng giống bình luận viên Quang Huy á. Vậy Quang Huy hả? Bình luận viên Quang Huy ạ. Rồi, bây giờ Quang Huy bình luận rất hay luôn á. Bây giờ em bình luận bóng đá cho cô gái nghe thử coi sao nha. Rồi, coi trận nào đó em bình luận đại đi. Mời quý vị và các bạn, chúng ta cùng đến với sân động Saint Petersburg tại nước Nga để chứng kiến trận tranh hạng 3 giữa đội tuyển Anh và đội tuyển Bỉ. Trận đấu trong vòng chung kết World Cup 2018. Trận đấu hẹn sẽ là trận đấu vô cùng hấp dẫn. Đó là cuộc đối đầu của những ngôi sao hàng đầu thế giới. Nếu ở Bỉ những tên già gân như Vincent Kompany, Kevin Reiner, Eden Hazard hay tiền đạo Lukaku, thì ở Anh là những gương mặt còn khá trẻ nhưng họ đã thể hiện được bản lĩnh của mình ở giải đấu năm nay. Với những Harry Kane, Harry Maguire, Kyle Walker, Trippier, Eric Dyer, chúng ta hãy chờ xem liệu rằng đội tuyển Bỉ có chứng minh được câu nói gừng già gừng càng cay, hay sức trẻ của đội tuyển Anh sẽ là người chiến thắng. Còn bây giờ thì Văn Lâm xin mời quý vị và các bạn chúng ta cùng quay trở lại với sân động 31 Hẹn Hò. Sân vận động được coi là nhà hát của những giấc mơ của những bạn trẻ đang đi tìm một nửa của mình. Và ngay tại chỗ đây chúng ta cũng đang được chứng kiến đội Bình Định và Bình Dương gặp nhau. Đội Bình Dương thì với sự dẫn dắt của FC Quyền Linh, còn đội Bình Định thì đó là sự dẫn dắt của Nam Thư. Chúng ta hãy chờ xem liệu rằng chàng trai của bên đội anh Quyền Linh có thể chinh phục được cô gái của chị Nam Thư hay không. Chúng ta hãy chờ sau giây lát. Hay quá. Duyên dáng quá, hết sức duyên dáng. Thiệt, tung tuyệt chiêu cuối một cái là bên này, em đứng bên này đổ đứ đừ luôn. Sao bé, em thấy sao cưng? Dạ, em cũng tính là sẽ tặng cho anh bài thơ, nhưng mà lúc nãy là chưa kéo
tấm rào qua, bây giờ kéo qua rồi nên em không có đọc được nữa. Ủa sao kỳ vậy? Tại sao Tại vậy? vì cái bài thơ đó nó có liên quan tới cái tấm rào, bây giờ rào nó đi rồi. Coi như giờ rào đang coi như có rào đi. Đây em với anh ra với đứng làm rào nè. anh với em làm rào đi đó, Rồi em tưởng tượng đây là cái rào đi. Đọc đi bé. Coi như anh với Thư là cái rào đó. Ừ, Bắt đầu. Dạ em tặng chị Nam Thư, anh Quyền Linh, anh bên cạnh với lại quý vị khán giả một bài thơ ạ. Đó là giữa triệu triệu người ta chẳng dễ biết nhau, nhờ Thư Linh ta nên duyên hò hẹn, giữa tấm rào lòng phập phồng lo lắng, mình nợ gì nhau sau những lần hò hẹn. Xong rồi ạ. Trời ơi. Ủa vậy tấm rào đứng đây làm gì? Dạ tấm rào có nghĩa là em sợ, em lo lắng á. Giữa tấm rào. Dạ. Giữa tấm rào gì, cái câu đó là gì cưng? Có nghĩa là qua tấm rào em phập phồng lo lắng. Giữa tấm rào em phập Qua phồng. tấm rào. Qua tấm rào em phập phồng lo lắng. Dạ. Mở tấm rào em hết lo lắng em ơi. Rồi đó. Được rồi đó. Vậy mà cũng kêu tôi làm tấm rào nữa. Thôi vậy. Nãy ánh mắt của bạn gái này đó, em với anh làm tấm rào mà vẫn nhìn qua rào. Rồi bây giờ tiếp tục câu chuyện đi á. Bây giờ là hai bạn á là chúng tôi đã kiểm tra hồ sơ cả ngàn hồ sơ mới ghép được cái cặp hồ sơ các bạn, tức là các bạn đã rất là có duyên với nhau đó. Từ hồi nhỏ lớn chưa bao giờ mình gặp nhau, bây giờ lần đầu tiên gặp nhau trong bạn muốn hẹn hò. Rồi hai đứa cảm nhận nhau như thế nào? Em có hay thích du lịch không? Dạ thích anh. Anh thích du lịch lắm. Anh hy vọng là chúng ta sẽ có đi du lịch với nhau. Em cảm nhận cô gái đối diện như thế nào? Cô gái xinh, dễ thương, nhìn hiền. Rồi gì nữa? Nói chung là em chịu rồi đó. Còn em cảm nhận bạn trai đối diện mình sao nè? Dạ em thấy anh cũng hiền, cũng có hậu, nhưng mà không biết ảnh nóng tính thì sẽ như thế nào. Không, nói chung là nóng tính thì anh đã khắc phục bằng cách là anh đọc rất nhiều sách. Và người ta bảo đọc sách thì mình không những am hiểu thêm, và mình còn nó còn dạy mình nhiều thứ, nên là anh đã đọc sách để kiềm chế cái đấy. Thì anh không nóng tính nhiều. Và anh cũng rất là suy nghĩ về anh giận thì không mà giận dai hay nóng tính, nhưng không mà anh sẽ suy nghĩ lại ngay. Cho em hỏi anh là ví dụ như em với anh cãi nhau á, thì khi mà cãi nhau mà anh cảm thấy rất là tức giận thì lúc đó anh nên bỏ đi hay là anh vẫn ở lại với em? Anh sẽ ở lại, và nói chung anh sẽ là người xin lỗi trước. Tại vì với người nam thì lúc nào cũng tôn trọng người phụ nữ, nên là lúc nào anh cũng sẵn sàng ở lại. Dạ rồi, cảm ơn anh ạ. Sao em thấy sao? Dạ em thấy cách cư xử của ảnh như vậy em cũng thích, nhưng mà khi gặp chuyện thì em không biết có thích hay không. Gì kỳ vậy trời? Cái gì cũng Thư nghĩ là mình cũng phải cho nhau thời gian bình Bây tĩnh. giờ gặp rồi mà. Dạ. Bây giờ em nhìn thẳng vô mắt anh ấy đi. Đúng rồi. Em thấy, nhìn thẳng vô mắt đi. Mắt anh ấy to không? Dạ có. To không? Dạ có to ạ. To hơn em. Rồi còn gì to nữa không? Em chưa biết. Em Người to vạm vỡ không? Dạ cũng được chứ không vạm vỡ lắm anh. Ủa em thích vạm vỡ dữ lắm hả? Tại vì mặc áo nên em không có biết vạm vỡ. Vậy cởi áo ra được không? Dạ thôi cái đó từ tính sau ạ. Từ từ tính sau anh này. Bây giờ là tóc tai giống như em nãy mong muốn không? Dạ cũng được anh. Nhiều không? Dạ không ạ. Vừa đủ ha, vừa phải, giống tóc anh Linh vậy đó. Tóc gì cũng được rồi đó em. Tại vì khi có chuyện gì đó khó nắm ạ. Thì ra cổ thích gu tóc dài để lỡ có gì mà cổ dễ nắm, hiểu không? Không, cái nó Rồi, cũng... Thì anh về anh nuôi tóc dài cho em nắm được mà. Trời ơi, ngọt ngào quá. Dạ. Anh ơi, em cần số lượng chứ không cần chất lượng. Em muốn số lượng nhiều ạ. Em muốn cần số lượng nhiều. Tức là em cần số lượng, em không cần chất lượng. Đúng rồi, em không có thích dài quá. Tại vì đôi khi dài quá giống gì? Giống BD ạ. Tóc dài quá giống BD hả? Ở đâu ra? Cái gì ta? Ở đâu ra cái định nghĩa đó đâu bà gái? Tại em thấy những người mà BD thích để tóc dài để làm con gái á chị. Ủa, chỗ anh cũng có mấy người để tóc dài nhưng họ cũng đàn ông mà. Dạ, cái đó em chưa biết à. Chứ sao mới biết được? Tóc đâu phải là nói lên vấn đề đó đâu em. Không, có nghĩa là mình nhìn nhận bên ngoài như vậy, còn bên trong thì mình làm sao biết được anh? Khó mà.
Bây giờ hẹn hò sao, là từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương hẹn sao, nói với cổ đi. Nếu em thu xếp được thời gian, có lẽ em là nghỉ thứ bảy chủ nhật hả? Dạ, sao Em được rảnh nghỉ thứ bảy chủ nhật hả? Dạ thứ bảy chủ nhật thì em đi học. Còn trong tuần thì em đi trực á, lúc ra trực thì em rảnh ạ. Có thể nếu em rảnh ngày nào thì nhắn tin rồi anh sẽ xếp ngày đó lên chơi với em. Dạ. Tức là vậy nè, anh này ảnh có một cái trại gà ở dưới Bình Dương. Tức là giờ mình mà chịu về mình làm chủ trại gà. Không, trại gà thì ngày xưa em làm Bình Phước, còn giờ em chuyển đổi luôn, em không làm bên gà nữa. Nó bán hết rồi. Bán hết rồi. Giờ em qua làm cái gì? Em sẽ kinh doanh tự do, và hiện tại thì căn bản là nhà em đang làm á, nên em đang tìm hiểu thị trường xem cái sản phẩm nó phù hợp nhất để em kinh doanh. Mua bán thuốc gây mê cũng được đó em. Dạ. Hợp lý, bán thiết bị y tế. Y tế. Hợp lý. Bây giờ nè, bây giờ mình đi sâu hơn tí xíu về cái chuyện quỹ về tình yêu. Đó là tiền của tình yêu. Vậy thì bây giờ ví dụ đi, hai bạn đi yêu thì mình cũng phải có quỹ chung để xây dựng tương lai sau này. Quan trọng cái quỹ đó ai giữ? Cái này bạn nữ giữ ạ. Đưa bằng nữ giữ luôn? Đúng rồi. Trời ơi, em thấy sao? Hay là em muốn đưa bằng nam giữ? Dạ sao cũng được chị. Rồi không mình cô dễ như ta. Dễ quá vậy ta. Nhiều khi cô giữ cô quên đó. Đúng rồi. Em cũng nghĩ vậy đó. Anh mới đưa cho em 5 triệu đâu có, em quên rồi. Làm gì có, đưa lại đi. Trời, phải cái gì thì gì, nhưng mà tới với tiền bạc là mình nên quên. Cứ hiểu không? Hợp lý. Sử dụng cái thế mạnh của em liền. Rồi thí dụ giờ em hỏi coi, ví dụ mình lấy nhau thì em muốn con trai hay con gái? Em lấy nhau thì em hỏi cô gái kìa. Em muốn con trai con gái? Dạ anh Việt Linh đang hỏi anh mà. Anh đang hỏi em là nếu mà mình lấy nhau đến được với nhau á thì em muốn sinh mấy đứa con? Dạ em thích sinh nhiều người, nhiều bé ạ. Sinh nhiều? Dạ. Là mấy? Nhiều là bao nhiêu? Một đội bóng luôn hả? Thì nói chung anh cảm thấy có đủ điều kiện để nuôi thì em sẽ sinh. Anh thích trai hay gái? Thích cái trai hay gái? Em thì con nào cũng được anh, miễn sao khỏe mạnh là được. Đúng rồi. Anh hợp với em, tại vì con nói chung là con thì trời cho, gái trai đều là con của mình cả. Cái đó anh không quan trọng cái đấy. Nói chung cô gái bên kia hiền quá. Hiền, đang ngại nữa. Ngại. Bây giờ chàng trai nhìn vào mắt em thấy ngại không? Dạ em không thấy ảnh nhìn em ạ. Tại vì em không nhìn ảnh ạ. Em thiệt hoang mang quá. Bây giờ mình nhìn đi, mình thử mình nhìn một lần đi. Nhìn thử nhìn ảnh. Thực sự là phải nhìn ánh mắt của anh. Mắt. Hai đứa sát bên sát lên. Đúng rồi. Gái thằng trai sát bên. Rồi. Hai đứa đứng chúng ta có 4 phút nhìn nhau. 4 phút. Nhìn đi. Chừng nào nói thôi là thôi, nhìn thẳng vô mắt nhau. 3, 2, 1 bắt đầu nhìn đi. Nhìn đi em gái, nhìn vô mắt. Nhìn. Mình nhìn thì mình mới cảm nhận được cái đối phương nhìn nó đi. như thế nào. Mới có 4-7 giây à, nhìn tiếp đi. Trời ơi thiệt á. Anh định cho nhìn 4 phút thiệt hả anh Linh? Rồi. Rồi đủ bây rồi. Giờ đủ không, rồi. đứng đó nói luôn. Bây giờ em cảm nhận cái ánh mắt của cô ấy thế nào? Nói cho em. Cảm gì nhau đi. Nhìn nó là ấm áp và hiền. Rồi em gái cảm thấy mắt anh thế nào? Dạ em lân lân anh. Rồi ngồi xuống đây đi. Ngồi đi cưng. Nhìn Trước rồi đúng khi, không? tiến tới bấm nút thì em hát bài nào đó để chinh phục cô gái đi em trai. Dạ vâng ạ. Em sẽ hát bài Một Điều Ước của Lý Hải. Bài gì? Một điều ước ạ. Một điều ước. Có một điều anh luôn ước mơ và đã chờ từ rất lâu rồi, từ khi anh đã yêu người. Một nụ cười đã khiến cho anh phải ngẩn ngơ, lần đầu tiên khi mới gặp em. Ước rằng một ngày em nói tiếng yêu và thật lâu rất nhớ em mà chẳng thể nào nên lời. Chỉ cần em sẽ cho anh một cơ hội, dù nhỏ nhoi anh vẫn chờ mong. Ước chỉ một ngày kia anh sẽ có em, ước chỉ trọn đời này sẽ mãi mãi bên em, chở che em ngày đêm và được với em vui đùa mãi thôi. Wow. Trời ơi. Dạ anh hát hay không? Hát hay mà đúng không? Em có thấy là em có để ý là lúc mà anh hát ảnh không nhìn ai, ảnh chỉ nhìn vào mắt em, không rời một giây nào mà hát bài đó, em cảm nhận được không?
Dạ em cảm nhận được chị. Vậy là tốt rồi. Anh hát tặng lại anh bài thử coi. Em hát tặng một bài nha. Có cần hàng rào không? Dạ Cần không cần đó anh. Không đi. Em sẽ hát bài thiếu nhi nha anh. Tại vì bài người lớn em tập hồi mà không có được, nên giờ em chuyển sang bài thiếu nhi. Em quên đúng không? Bài người lớn sao em quên đúng Dạ, không? đúng rồi. Bác kim than cà lan bi lợ, cột qua kèo là kèo qua cột. Chú bán dầu qua cầu Mã Tế, chú bán ớt ở lại làm chi? Con lê lê đến trong thổi càng, con buồn vượt thổi tò tí tê tò tê. Đàn trai tôi cũng hơi hoang mang lắm á. Cho tôi hỏi câu nè. Em cái gì cũng hay quên vậy đó hả? Dạ không phải anh, cái gì còn quên thì quên, còn cái gì em nhớ thì em sẽ nhớ. Lúc em gây mê có nào em quên không? Dạ không anh. Tại vì em nói anh á, ví dụ như cái gì mà em cần làm thì em làm ngay luôn, em không có để lâu á. Phải không? Dạ phải anh. Phải rèn luyện cái nhớ của mình nhiều hơn nữa nha. Dạ. Tình yêu có nhớ không? Tại người ta nói mình quên á là mình trễ hoài anh, nên em thấy điều đó là tốt á anh. Quên trẻ hoài luôn hả? Dạ. Thôi về quên hết luôn đi. Nó trẻ luôn. Rồi, bây giờ là tới giây phút quan trọng. Chúng ta nãy giờ đã giao lưu, đã kết nối và cảm nhận về nhau. Thì bây giờ chúng ta sẽ tới giai đoạn hết sức quan trọng. Là giai đoạn gì hả Linh? Bấm nút. Nào, hãy để tay vào nút bấm. Thời gian chúng ta đã gặp nhau, mắt nhìn mắt, rồi nhìn với nhau, cảm nhận về nhau và nghe người thân cũng đã góp ý rồi. Chúng ta bắt đầu nhắm mắt lại. Có 30 giây để suy nghĩ xem đối phương có phải là một nửa yêu thương của mình hay không. Bấm nút là hẹn hò, là đi đến hôn nhân, chứ không phải bấm nút để chúng ta có thể uống cà phê xong rồi không chơi với nhau nữa. Quan trọng lắm các bạn nhé. Bấm nút là đã trao cái duyên cho nhau rồi. Trao duyên là không lấy lại được. Kiểm tra con tim một lần đi đó các bạn. Các bạn hãy nhắm mắt lại, cảm nhận xem thử là con tim mình đang mách bảo mình như thế nào. Nếu thực sự đối phương là người đúng hợp với mình thì hãy bấm nút. Bởi vì như anh Linh nói, bấm nút là trao duyên. Đây là một cái sự kết nối thật sự, không phải là vui chơi, giải trí, quẹo hoa, bắt bướm hoặc là đi uống cà phê. Nào, mình hãy lắng nghe con tim của mình. 3 2 1. Hết thời gian. Rồi. Yeah. Chúc mừng. Rồi nắm tay nhau đi nào. Như vậy là chúng ta đã có những giây phút suy nghĩ, lắng lòng mình lại, nghe nhịp tim của mình và đã bấm nút. Bây giờ thì mình xin phép đi. Xin phép bên cô với chú ha. Bên Chị đàn gái với chị. với chị là bắt đầu từ ngày hôm nay đàn gái đồng ý cho tụi con hẹn hò với nhau trước sự chứng kiến của hai gia đình luôn. Nói đi em. Cho con xin thưa với cô với chú với chị ở đây, nếu mà chúng con có đến được với nhau trọn đời thì con sẽ làm hết sức mình để cho em được vui, không khi nào phải buồn. Rồi anh gái nói gì với anh trai đi. Dạ chào anh ạ. Nếu sau này mà em của anh làm cho em khóc á, em sẽ điện thoại mát anh ạ. Hợp lý. Thiệt, vô một cái là lấy số liền. Hợp lý. Cô này cũng dữ lắm chứ không phải giỡn đâu nha. Cô biết cách lắm luôn ha. Nói giờ là trúng luôn á. Rồi bây giờ cái thủ tục đầu tiên của bà mới hẹn hò là bấm nút. Sau đó mình xin phép mình hôn nhau. Cho cái giúp cô với chị cho em, con hôn em. Yeah. Dễ thương á. Dễ thương, dễ thương. Chàng trai cũng rất là chân tình luôn em gái. Dạ. Hy vọng rằng chúng ta sẽ tìm hiểu nhau và sớm để gửi cái thiệp cưới chúng tôi nha. Chúc các bạn thật là hạnh phúc. Đây là chiếc vé xem phim của cụm rạp Cinebox 212 Lý Chiến Thắng gửi tặng các bạn. Đến đó xem phim có rất nhiều cái câu chuyện lãng mạn xung quanh tình yêu chúng ta nha. Và đây là quà tặng dành cho hai bạn. Rồi quà tặng của hai bạn là nệm cao su thiên nhiên Vina Latex, niềm tự hào cao su Việt Nam.
Đây là một phiếu giảm giá 25% khi mua sản phẩm Vinatech trên toàn quốc. Nếu như các bạn tiến tới hôn nhân. Đúng rồi. Và đây là 2 giỏ quà dành cho các bạn. Sản phẩm kem trắng da của One Today đó. Bên trong này là có sữa rửa mặt nè, kem dưỡng nè, sữa tắm nè. Đó, dành cho các bạn. Đây, cảm ơn chị ạ. Đây là món quà của Việt Nam, cacao, mật của đất. Chúc các bạn sẽ có một cái tình yêu nó ngọt ngào như những thanh sô-cô-la này. Dạ, cảm ơn. Đây, và đây là một phần quà hết sức quan trọng đó. Đây là chiếc TV Smart. Đây là Smart TV đó, 40 inch trị giá 6.990.000 đồng đến từ thương hiệu Akino đó. Nếu như các bạn đến hôn nhân. Nếu như các bạn tiến tới hôn nhân. Dạ rồi, cảm ơn. Tức là cái tivi này sẽ nằm trong ngôi nhà của các bạn, nằm trong cái căn phòng tình yêu của các bạn. Nếu như các bạn tiến tới hôn nhân nha. Rồi, thay mặt chương trình, chúng tôi xin chúc cho các bạn thật là nhiều hạnh phúc. Dạ. Cố lên nha. Hãy tìm hiểu nha thật kỹ và hãy làm tất cả những gì giống như nãy giờ mình hứa nha. Bạn trai nha. Dạ vâng ạ. Rồi. Bạn gái đừng hay quên nha. Dạ. Xin cảm ơn các bạn. Cảm ơn anh Duy Linh, anh chị Cát Tường, chị Nam Thư. Hãy chờ bạn gái đi nào. Bạn gái đi trước đi đó. Con Hậu, Dạ, cảm ơn anh. nếu mà hai người mà đồng ý hẹn hò nhau đó thì khoảng bao lâu mình có thể tiến tới hôn nhân được? Dạ, cái đó là tùy vào điều kiện nữa. Điều kiện nhưng khoảng cao lắm đâu, khoảng bao lâu? Dạ, em cũng không biết nữa, tùy vào mức độ tình cảm nha. Tình cảm. Em có phải là người con gái thích lãng mạn hay không? Dạ, thỉnh thoảng thì em cũng thích lãng mạn, nhưng mà bình thường thì ví dụ như dịp lễ này kia thì tặng quà em thích như vậy, còn bình thường thì cũng đừng có sến quá. Sến quá. Có ghen không? Dạ, em thì không có ghen. Không có ghen. Vậy là được rồi. Có tật xấu gì không? Em hả? Em tật xấu của em là thì em giận em im vậy đó. Im nhưng máu trào lên não ha. Dạ. Cái này cũng nặng lắm à. Tính em thì cũng điên điên lắm. Dạ, chào tất cả mọi người, chào anh Quyền Linh. Em tên là Nguyễn Tiến Thành. Hiện tại em là thiết kế cho công ty Lixil Việt Nam. Quê quán của em là ở Vĩnh Bình, Chợ Lách, Bến Tre. Hiện tại thì em đang ở Quang Trung, Gò Vấp. Dạ, xin hết. Em bao nhiêu tuổi? Dạ, em 29 tuổi chị. 29 tuổi. Dạ. Rồi, mời bạn gái giới thiệu. Dạ em chào mọi người, em chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh và chào anh trai bên cạnh. Tên đầy đủ của em là Đoàn Thị Loan Thảo. Em 26 tuổi, em đến từ Bến Tre. Hiện tại em ở thành phố Bến Tre. Hiện tại thì em đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Nghề nghiệp của em là nhân viên phân tích giá thành. Nhân viên phân tích giá thành. Giá thành là vậy, sản phẩm gì cũng phân tích luôn hay là dạ, chuyên về cái gì? Em chỉ chuyên về giày thôi chị. Phân tích giá thành về giày. Rồi vậy là trước mắt là hai người cùng quê. Dạ. Hỏi thăm nhau có bà con gì nhau không? Dạ chắc không đâu, nhà em thì không có bà con gì ở bên Chợ Lách cả. Anh Chợ Lách hả? Còn em là ở đâu? Dạ em ở thành phố Bến Tre. Ngay thành phố Bến Tre. Dạ. Rồi có hay về quê không em? Dạ thì khoảng 2 tuần em về một lần. Bên kia có hay về quê không, cho quá gian với nè? Dạ cũng ít lắm chị ơi, khoảng tháng em về khoảng lần rồi chị. Thôi vậy cũng được. Rồi bây giờ mình giới thiệu điểm mạnh điểm yếu của mình đi. Dạ điểm mạnh điểm yếu. Điểm mạnh của em là em đảm đang chu đáo. Em nấu ăn ngon theo khẩu vị của người miền Nam. Em có trí nhớ rất là tốt. Còn điểm yếu của em là tại vì em nhớ rất là tốt cho nên ai mà quên cái gì thì em dễ bực bội lắm. Em cũng rất là đúng giờ cho nên là ai mà trễ hẹn với em mà không nói với em tiếng nào á thì em cũng máu của em dễ dồn lên não thì em điên lắm. Trời ơi, giọng nhỏ nhẹ mà sao nội dung nặng nề quá vậy? Rồi còn gì nữa không em? Dạ với khi mà em giận ai đó thì em im lặng, em không nói chuyện với. Giận là im lặng. Dạ. Im lặng mới đáng sợ ha. Dạ, im lặng mà máu trào lên não đó. Bạn trai nghe những cái ưu điểm khuyết điểm của bạn gái thì em có cảm nhận như thế nào? Dạ em cảm nhận bạn nữ bên kia có cá tính rất là mạnh mẽ chị. Dạ. Còn em thì sao? Điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Dạ điểm mạnh của em thì rất là say mê với công việc, với lại hay còn cái nhược điểm của em thì hay thức khuya không có được chị. Nhiều lúc đi chơi với bạn bè này kia tới giờ đó cái là em vô là em nằm ngủ không à. Mấy giờ là em ngủ? Dạ khoảng 10 giờ á chị.
Nên nhiều lúc quen với bạn nữ không hiểu được á chị, nên rất là khó chịu vấn đề đó của em. Tại chứ tới giống 10 như là giờ không lăn dạ, là ngủ hả? Ủa là mấy giờ thức? dạ khoảng 5 giờ 6 giờ đó là em thức đó chị. Trời đất ơi. Vậy cũng tốt mà, đâu có gì đâu. Nhưng mà có thói quen anh, nhiều lúc đi chơi thì đó, hay đi chơi karaoke thì đó, thức khuya, nhiều khi khoảng 12 giờ 1 giờ gì đó thì em vô em nằm ngủ không thì tại mấy người đó em chưa yêu, thử em yêu đi. 2-3 giờ sáng đố em buồn ngủ được á. Thường thì dưới quê thì ngủ sớm ha, còn thành phố 10 giờ ngủ cũng là đặc biệt. Sao, chuyện đó chuyện nhỏ mà. Không vấn đề gì hết. Rồi tình trường của em thì sao, em trải qua bao nhiêu mối tình rồi? Dạ em từng quen 2 người. Mối tình gần nhất của em là gần 6 năm. Dạ, nhưng mà yêu xa không à. Quen 6 năm hay là chia tay 6 năm dạ, rồi? quen 6 năm rồi, chia tay được 3 năm rồi chị. Quen 6 năm? Dạ. 6 năm sao chia tay em? Dạ tại vì định hướng của 2 người khác nhau. Một người thì muốn ở quê, còn một người thì em muốn ở trên Sài Gòn. Cho nên là không có cùng cái định hướng, cho nên là chia tay. Sao anh ta không nói ngay từ ngày đầu quen á? Trời, tới 6 năm sau mới biết vụ đó. Dạ tại quen từ lúc còn đi học á anh. Rồi giờ đó em hỏi anh kia coi giờ anh định hướng ở đâu, hỏi luôn đi. Dạ anh định hướng anh có về quê hay ở Sài Gòn với anh? Định hướng của anh á, thì lúc xưa anh cũng muốn về quê nữa em, nhưng mà sau thời gian anh về quê á, thì cái công việc của anh á, em về dưới thì nó cũng không phù hợp em, nên anh mới quyết định là chắc anh cũng ở lại Sài Gòn em. Dạ. Được không? Dạ được. Trước giờ anh quen nhiều người chưa anh? Anh quen 2 người em. Thì mối tình mới của anh á, thì anh mới chia tay cách đây cũng khoảng 6 tháng em. Thì nói chung thì bạn đó thì nhỏ tuổi hơn anh nhiều, nên cái suy nghĩ á, thì nó cũng hơi trẻ con. Với lại bạn đó thì cái tính cách cũng rất là ít nói. Thì anh nghĩ trong cái tình cảm gì đó thì nên chia sẻ và thấu hiểu nhau. Thì bạn đó thì ít nói quá nên anh cũng khó mà anh hiểu được bạn đó. Nhưng mà quen bao lâu mà chia tay 6 tháng nay rồi? Dạ quen cũng gần 1 năm. Gần năm. Dạ. Chia tay 6 tháng. Vậy em có ít nói, thường em có hay nói không? Trong tình yêu em có hay nói chuyện? Dạ em nói nhiều lắm chị. Chỉ có giận mới không nói thôi đúng dạ, không? Dạ đúng rồi, bình thường thì em líu lo. Vậy thì được, hết hồn. Rồi bây giờ em muốn tìm một người yêu như thế nào? Dạ thì bạn đó phải nói nhiều hơn. Nói nhiều là hơn. chia sẻ. Bên đây líu lo lắm, Dạ. em yên tâm, chỉ có Dạ. em làm người ta giận chứ người ta mới trong nín tình thôi. cảm mà cứ im mình cũng đón hoài cũng Em cứ khó làm biết cho lắm giận mà. máu trào lên não như cô nói nãy đi. Bảo đảm anh nói nhiều liền à. Dạ. Rồi em muốn tìm người phụ nữ ví dụ ngoại hình sao em? Dạ cao khoảng 1m55 trở lên chị. Với lại cùng quê với em, với lại tròn tròn xíu, với lại nhìn dạ, với lại cái khuôn mặt á anh. Sao khuôn cái mặt khuôn mặt tròn tròn á. Tức là Sao ngộ vậy? em phái tròn đúng không? Dạ. Ủa, bên sao bển- phái tròn vậy em? Dạ thì những người đó thì cái tính cách của họ rất là thứ nhất là họ rất là đảm đang, thứ hai nữa là họ rất là sao ta? Em nói gì cũng phải, không lẽ người tròn mới đảm đang, còn người không tròn không đảm đang? Cái khuôn mặt của họ rất là phúc hậu anh. Những người khuôn mặt tròn Vậy rất mấy là người phúc hậu. mặt không tròn không phúc hậu hả? Không, đó là do cảm nhận của chính em thôi. Tại em thích tròn thôi ha. Mà em khoái ăn xôi nước lắm nè. Nấu nồi chè xôi nước ăn hết luôn nè. Dạ. Còn bạn gái, mẫu người bạn trai của em là như thế nào? Dạ thì em cũng không có cần bạn trai em đẹp trai lấp lánh, mà em cần là chủ yếu là ở tính tình thôi chị. Thì phải Tại sao? dạ tính tình thì điềm đạm chút xíu chứ đừng có nhoi quá. Rồi đừng có hút thuốc. Nhậu thì cũng nhậu ít ít thôi chứ đừng có nhậu tới bến rồi mới chịu về. Cô tới không em? Dạ em không có tới anh ơi. Em là nhiều lúc trong công ty mấy anh em cũng bực em lắm, bởi vì em nhậu khoảng từng 2 chai cái em chốt về mất tiêu. Tới giờ ngủ phải về ngủ chứ. Có hút thuốc không em? Dạ em cũng hút thuốc chị. Vậy được. Còn gì nữa không em? Dạ với lại là cư xử văn minh chút. Tư tưởng văn minh là sao? Dạ thì cư xử anh. Cư xử văn minh là sao em? Dạ là đừng có, thí dụ hai đứa giận nhau thì cũng đừng có chửi lộn ngoài đường, hay là có gì thì đem về nhà nói chứ đừng có cãi nhau ngoài đường. Em có chửi lộn quýnh lộn không? Dạ không anh. Cái này chắc nhiều không lúc có đâu em ơi. Dạ. Em nghĩ có để em coi cô gái Đó, kia có một tròn thử không nha. Em thích tròn do luôn phải không?
Ồ, Dạ, em chào chào anh em. Quyền Linh. Trời, đúng như yêu cầu luôn rồi. Dễ thương, mướt mép ha, mặt tròn, đẹp, có hậu. Dạ, cảm ơn anh. Nếu mà hai người mà đồng ý hẹn hò nhau đó, Dạ. thì khoảng bao lâu mình có thể tiến tới hôn nhân được? Dạ, cái đó là tùy vào điều kiện nữa. Điều kiện, nhưng khoảng cao lắm đâu, khoảng bao lâu? Dạ, em cũng không biết nữa, tùy vào mức độ tình cảm nữa anh. Tình cảm. Em Dạ. có phải là người con gái thích lãng mạn hay không? Dạ, thỉnh thoảng thì em cũng thích lãng mạn, nhưng mà bình thường thì ví dụ như dịp lễ này kia thì tặng quà em thích như vậy, còn bình thường thì cũng đừng có sến quá. Sến quá. Có ghen không? Dạ, em thì không có ghen. Không có ghen. Dạ. Vậy là được rồi. Có tật xấu gì không? Em hả? Em tật xấu của em là thì em giận em im vậy đó. Im nhưng máu trào lên não ha. Dạ. Cái này cũng nặng lắm à. Tính em thì cũng điên lắm. Điên. Dạ. Cái tật xấu ha. Dạ. Rồi, em có yêu cầu bên đàn trai gì không? Dạ thì em chỉ yêu cầu bên chàng trai là thì có công việc nghề nghiệp ổn định hay là định hướng nghề nghiệp ổn định ở Sài Gòn. Rồi, vậy đi. Nghe chưa em? Dạ nghe. Rồi điên đó. điên ha. Coi coi nhà trai sao. Dạ chào chị. Đâu có tuổi nãy hình dung bên đây chắc anh mập lắm hay sao, anh muốn người mà mập. Không Rồi. chị, em tại em thích cái mẫu người như vậy chị. Em muốn khi nào thì tiến tới hôn nhân được? Em nghĩ chắc có thể sớm nhất là trong năm nay hoặc là sang năm thôi chị. Công việc Dạ. mình đã ổn định chưa em? Dạ công việc ổn định rồi chị. Có cái điều gì em không có thích ở người bạn gái không? Dạ em chỉ sợ là tính cách là hay im lặng thôi chị. Em rất là sợ sự im lặng. Dạ. Trong tình cảm thì có thể bức xúc hay là khó chịu gì đó nên nói ra chia sẻ nhau thì nó sẽ hiểu hơn. Chứ im hoài mình cũng không hiểu được người đó đang suy nghĩ cái gì và mình làm điều gì sai đối với người đó. Khó đoán lắm chị. Sao mình làm sai mình không biết, mình làm sai người ta mới im, chứ làm đúng thì sao người ta im được? Không mà im mệt lắm. Nhiều. Im khó chịu lắm thiệt. Dạ. Nói nhiều cũng không chịu, đàn ông mới là lạ đó. Nói nhiều hay là lèm bèm, la nói nhiều. Không, nhiều lúc mình Mà nói người vậy ta thôi im chứ vậy đó. đàn ông cũng thích đàn phụ nữ nói nhiều hơn chị. Bởi vì tính cách đàn ông á là rất là ít nói. Ai Dạ. nói em thế là không ít nói. Dạ. Ông đôi khi cũng nói nhiều thế mụ nội luôn. Người lên cho nói suốt ngày suốt đêm luôn kìa. Thấy không? Dạ. Vấn đề chỗ này nè là Dạ. con nói thì cũng đừng có nhiều quá. Dạ. Không, nói nhiều quá làm ra nó nhảm. Nói nhiều quá nó ít khó không chịu quan lắm á. trọng, vấn đề là nói cái gì, nói đúng nói hay cái không. gì thôi. Bây giờ em có yêu cầu đặc biệt gì ở nhà bên đàn gái nữa không? Dạ thì yêu cầu đó thôi chị. Vậy Em thôi. nghĩ Em có tật xấu gì không? Dạ tật xấu của em tật xấu nhiều lúc là em cũng ít nói, do tính cách em ít nói. Thì cái người nào đó Cho nên quen là là phải tiếp nói xúc nhiều, nhiều đúng thì em sẽ không? nói, còn không thì em ít khi em nói. Vậy người ta yêu cầu người kia ít nói cho khỏe re, vậy không ai nói ai chứ. Nhưng mà em cứ tập Vậy trung nó vào công sẽ việc nói như vậy nhiều. rồi thời gian đâu em dành cho bạn gái, mình không lo lắng cho người ta thì người ta phải không vui, người ta bực mình chứ. Dạ cái đó thì cái nhưng mà đôi lúc á, em cũng có suy nghĩ á là cái vấn đề đó của em á là sai nên em đang cải thiện nó từ từ. Đúng rồi, phải cải thiện, phải quan Dạ. tâm đến bạn gái nhiều một chút xíu. Nãy giờ em hình dung cô bạn gái bên này như thế nào? Dạ rất là cá tính chị. Cao to mập ốm. Nghe anh Quyền Linh nói chắc cũng chọn. Trúng ý rồi ha, ngồi Dạ. cười đi. Rồi hôm nay em đi, em có người thân đi theo không em? Dạ em đi với chị ruột với hai đứa em họ. Dạ rồi, chào chị ruột của em đâu? Dạ, em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường ạ. Em chào quý khán giả ạ. Thì theo em nhận xét về bé Thảo thì nói chung là nó lanh lợi hoạt bát lắm. Nó nói nhiều vậy thôi chứ thực ra trong bụng nó cũng không có gì đâu. Dạ. Thật ra nói thì nó nghe nó nói thì em nghĩ mọi người nghĩ nó cũng hơi khó tính, nhưng mà thực ra nó cũng không phải khó tính đâu. Tại nhà nó con út rồi, ở nhà nhiều khi cũng được thương chiều cho nên là ấy vậy thôi, nhưng mà thực ra nó cũng nói chung là dễ dỗ. Dạ, cũng ngoan lắm. Dạ, nói chung biết chăm sóc, biết quan tâm gia đình, biết nấu ăn rồi nó. Dạ. Thì em thấy bạn bên đây thì thấy cũng về ngoại hình thì nói chung là rất ok. Dạ. Còn công việc thì em thấy cũng vậy là cũng tốt, là thấy hai người nói chung cũng hợp nhau, thì em cũng mong sau chương trình thì hai người có cơ hội tiến tới. Dạ. Con trai đi với ai? Dạ em đi với ba mẹ và cô chú em. Có ba mẹ nữa. Dạ. Chào hai bác. Xin chào chú Quyền Linh. Dạ chào bác. Xin chào cô Cát Tường. Chào bác.
Chị thì quê ở Vĩnh Long á, mà thường coi cái chương trình này dữ lắm đó. Thích là Quyền Linh với Cát Tường, mà hôm nay là gặp mặt rồi. Dạ. Ở nói Vĩnh Long về đi lên đây luôn á bác hả? dạ, đó ở Vĩnh Long lên đây luôn. Đi hồi 4 giờ khuya. Vĩnh Long có khúc nào bác? Đó. Vĩnh Long có khúc nào bác? Ở Vĩnh Long ở cũng như Bắc Mỹ Thuận đi xuống là gặp cái phường 2 trước đó. Dạ. Phường 9 xong rồi tới phường 2. Dạ. Đó là nhà Dạ. bên ngoại thành. Còn bên nội thành quê ở dưới chợ Lách Bến Tre, mà lại có nhà trên Vĩnh Long đó là ở bên phường 1, cũng như phường 2 đi qua cây cầu là tới phường 1 liền đó. Nó con là biết vậy mà, đó. nhà con phường 2. Dạ. Thành ra nói Thành là quê ở Bến Tre vậy, chứ sự thật là nội ngoại ở Vĩnh Long là nhiều. Dạ. Đó, nhưng mà vườn đất thì ở Bến Tre là Vườn nhiều không bác? Nhiều lắm. Nhiều khoảng nhiêu bác? Nếu tính chung hết ở bên nội nó là gần 7 mẫu. Ồ, ngon. Dữ ha. Thành là con của địa chủ. cháu nội địa chủ chứ. Vậy là có sầu riêng mít ổi trên trên nhiều lắm mà đó. Có nhiều lắm mà. Thì có, mà tại chú Quyền Linh biết không, hồi sáng này á tôi kêu nó đem nhãn xuồng rồi biếu Quyền Linh với Cát Tường mà nó không chịu. Nó nói gì kỳ vậy mẹ? Gì cái đồ kỳ? Em thấy nó quê quê sao bên vườn ở dưới là tới mùa này là mùa nhãn xuồng. Dạ. Đó đang vô thu hoạch đó, thành ra hai ông bà đi về liền, thấy xong chương trình này thì đi về đó. Trời, có nhãn xuồng không đem xuồng lên đây thì... Thành chê, Thành nói mẹ đừng làm vậy kỳ lắm chứ tôi đã dự định rồi đó chứ. Trời ơi, thiệt Thành Dạ. Rồi thôi giờ mình vô câu chuyện ngày hôm nay bác ha. Thành đó thì hiền lắm. Cha mẹ nói gì là nghe anh ấy, học giỏi, với công chuyện nhà thì biết làm hết. Nấu cơm cũng biết, cái gì cũng làm được hết. Giỏi quá ha. Đó thì Thành rất hiền. Bác thấy với Thành là con trai một mà nó là lớn nhất nữa, bởi vì hai chị vợ chồng tôi lớn tuổi lắm mới lập gia đình. Thành ra sanh nó ra thì bây giờ là hai chồng gần 70 tuổi rồi. Dạ. Mà nó là thằng trai lớn, rồi có nhỏ em nữa. Nhỏ em 26 tuổi thì tướng tá cỡ cô này. Đó. Rồi bác thấy bây giờ bác thấy cô này sao bác? Thấy thì hồi mới ra là thấy tướng tá giống em gái nó đó. Em gái nó cũng tròn tròn vậy đó. Là chịu ha, chịu không bác? Được không bác? Thì bác là chịu rồi đó. Với phần cô Cát Tường biết làm sao, chị nghe tên Thảo là chị vừa ý đó, bị bên nội của Thành toàn là dần tê không. Cái này mới rồi nha. Đặt tên con là dần tê không mà, chứ không có ai mà sái cái luật đó được hết. Trời ơi. Đó. Có Tường nữa kìa bác. Cát Tường. Đó. Thành ra hồi mới vô là chị thấy cô này tên Thảo là chị thấy cũng hợp rồi đó. Hợp rồi đó. Rồi bác trai thấy sao bác trai? Bác trai ít nói quá. Tại nói vài câu bác có thấy tình hình thấy cũng được. Cưới liền không bác? Thấy được cưới liền thì không? Cha mẹ già rồi cũng mong mà hãy gặp rồi cũng phải cưới. Đó, đã dự định hết rồi. Đó, nếu mà sau này cưới xong thì nếu mà được thì chắc mua nhà ở Sài Gòn cho Thành. Quá ngon. Rồi cô gái kia nói chuyện vài câu với bác đi. Chào cô, nói hỏi thăm cô này. Chào cô chú. Dạ. Chào con. Dạ. Vậy là cô chú ở là thường trực là ở Vĩnh Long chứ không có ở Bến Tre à? Vườn đất thì ở Bến Tre, rồi lâu lâu mới về một lần. Dạ. Đó, hiện bây giờ thì dưới là chú với cô nó ở. Dạ. Đó, rồi hồi đó ông nội đất nhiều quá cũng chia đều ra hết. Dạ. Đó, rồi còn hai bác thì ở Vĩnh Long. Dạ. Đó, rồi đất vườn đó cũng lên xuống. Dạ. Cũng trồng này trồng kia. Dạ. Đó, nó vậy đó. Dạ, vậy ở nhà là anh Thành là con trai trưởng hả? Anh trai trưởng, anh trai lớn. Dạ. Đó. Rồi như bây giờ bác hỏi con luôn đó, bác như để chút hồi coi Thành này mà con thấy làm sao. Dạ. Nếu được là bác cũng định là cưới luôn đó. Dạ. Bị gì cô Cát Tường biết sao không? Cha mẹ già rồi. Dạ đúng rồi. Hai vợ chồng năm nay gần 70 rồi. Dạ. Đó thì cũng muốn có dâu sớm, đừng có cháu nội có cháu chứ. Nội chứ. Dạ. Muốn có cháu nội gái hay trai bác?
Trai gái gì cũng được hết trơn. Có cháu là tại vui vì rồi. mình đang cần mà càng sớm càng tốt thôi. Rồi cảm ơn Dạ, bác, rồi, bữa con nào cảm cũng ơn về hai ghé bác. Vĩnh Long chơi nha. Bác. Dạ. Rồi. Đó mời ông Mai bà mối chứ. Rồi kéo màn lên, phường 2 là kế nhà con luôn á, con ngay sân vận động á bác. Vậy à. Trong Kéo sân vận màn. động á, cái goal này của nó đó. Cũng con của địa rồi, con địa thổ. Rồi mời hai bạn. Chào em. Dạ em cảm ơn. Dạ em cũng có ít đồ tặng cho anh. Em không biết anh ở Bến Tre cho em mua kẹo dừa luôn. Cảm ơn em. Dạ. Đâu sao? Gọi là tặng món quà quê hương cũng ý nghĩa mà em. Dạ. Đó, coi tròn không? Quá xinh luôn, cô gái quá xinh luôn. Rồi tâm sự đi. Dạ anh đi làm là làm ở quận mấy hả anh? Anh làm ở quận Phú Nhuận em. Dạ. Chỗ đường Nguyễn Văn Chỗi. Dạ. Dạ. Còn em Em thì công ty hiện tại của em thì ở Bình Dương, nhưng mà em đi xe đưa rước, sáng đi chiều về. Dạ. Em vẫn ở Sài Gòn chứ em không ở Bình Dương. Em ở quận mấy? Dạ em ở đường Phan Văn Hớn quận 12. Dạ. Nói chung là lên chương trình này á, thì thời gian cũng không có nhiều. Dạ. Không có nhiều lắm, nói đi em, có nhiều, nói đi. Thì đầu tiên cái cảm nhận của em và anh sao? Em suy nghĩ như thế nào? Dạ thì em thấy anh cũng nhìn mặt thì cũng dễ mến à. Dạ. Dạ thì em thấy anh cũng điềm đạm. Anh ít nói lắm em. Dạ em thích vậy. Tại em nói nhiều quá, em sợ người kia cũng nói nhiều nữa thì không ai nghe. Dạ. Anh gái hát bài tặng con trai đi. Hát bài tặng nhau lấy cảm tình cái coi. Hả? Dạ anh em xin hát bài Phải lòng con gái Bến Tre. Một đoạn thôi nha. Dạ là bầu sáng phà rạch miếu qua lẻo đẻo theo sau, đôi bông trăng trên đầu thường như áo cô dâu, áo bầu đo cánh kiến da bầu vàng phù sa, mắt ngời xanh nước biển, tim bầu hồng long qua. Giờ hết pha rồi, chỉ còn trong khí ức thôi. Giờ là cầu rồi. Dạ. Dạ nếu mà anh về quê là anh về Vĩnh Long chứ đâu có về Bến Tre ha anh? Có em. Nhiều lúc đó thì anh cũng ghé Vĩnh Long xong rồi cũng ghé Bến Tre nữa. Dạ. Thì từ Bến Tre qua Vĩnh Long nó chỉ có 20 mấy km thôi. Qua phà Định Khao. Qua phà cái là tới rồi em. Dạ. Dạ tại em chưa Em có chạy đi lên, đường chạy đó xuống. lần nào cho nên em Dạ. không biết. Nào hai đứa chở nhau đi chơi cho biết. Dạ. Em thì em cũng thích ăn trái cây lắm. Sầu riêng là vô mùa là em ăn hoài à. Dạ cũng giống anh cũng thích ăn trái sầu riêng. Bởi vậy mới mụn không cái đó. sầu riêng. Rồi mình vô chuyện hẹn hò đi. Đó bây giờ bạn ở quận 12 nè. Rồi bạn trai hẹn hò sao? Thì cái công việc của anh á, thì nói chung á, thì anh rảnh vào cuối tuần. Thì không biết Dạ. bên em là cũng rảnh vào những cái ngày cuối tuần. Dạ thì em cũng đi làm giờ hành chính, cũng rảnh cuối tuần à. Dạ. Thì cái thời gian em rảnh là rảnh nguyên ngày hay là sao? Dạ đúng rồi, em rảnh cả ngày. Thì nếu mà được thì chúng ta tạo cho nhau cơ hội để tìm hiểu nhau nhiều hơn. Dạ. Thì lên đây thì anh cũng tính tặng em một bài, nhưng mà những bài hát đó thì anh chỉ hát theo cái cảm nhận của mình thôi. Dạ. Chứ nguyên một lời bài hát thì anh cũng không có thuộc lắm. Dạ. Thì anh xin tặng em một cái khúc, Dạ. ca khúc nhỏ thôi, ngắn thôi. Vì con tim anh yêu em nên sẽ không cần phải nói đâu em. Ngày mai đôi ta xa nhau nhưng anh vẫn nhớ nhau.
vẫn mong vẫn đợi vẫn chờ ước ao. Tình yêu tỏa sáng như những vì sao, vì anh mong có một ngày em sẽ về với anh. Dạ em cảm ơn anh. Rồi bây giờ bạn dự định thì bao lâu đám cưới, sinh con như thế nào? Ba mẹ thì cũng lớn đang hối thúc rồi. Thì em nói bạn gái coi sao? Thì em công việc của em là cũng đã ổn định rồi, thì em nghĩ là khoảng cuối năm nay hoặc có thể là sang năm chứ em không có để lâu hơn. Thì đó là suy nghĩ của anh, thì theo em thì như thế nào? Dạ em nghĩ thì nếu như hợp thì thời điểm nào cũng là được hết. Nếu như hai người hợp thì thời điểm nó không quan trọng nữa. Con cái sao, trai gái gì đó? Thì nếu mà có gia đình thì em thích là có con trai hay có con gái? Dạ với em thì em thích con trai hơn, tại nhà em có 4 chị em gái không à. Dạ. Anh thì sao? Anh thì cũng thích con trai. Rồi rủ không đẻ được trai thì sao? Thì con nào cũng là con mình anh. Dạ. Rồi bây giờ hai người hát rồi ha, nói chuyện với gia đình rồi hết rồi, suy nghĩ lắng động, nhìn thẳng vào đối phương, nói những cái gì mà nó cảm xúc thật nhất trong lòng mình cảm nhận về đối phương như thế nào, hay là mình nhận xét đối phương làm sao, nói một câu rồi chúng ta quyết định bấm nút hay là không. Dạ thì em nhìn anh thì em thấy anh cũng dễ gần. Em cũng muốn là hai người tạo cho nhau một cơ hội để mà tìm hiểu nhau. Anh cũng vậy. Anh cười tươi quá, người ta nói hết cái anh nói 3 chữ anh cũng vậy, cái anh cười à. Sao em nói là như đơn trên? giản. Rồi bây giờ để tay nút bấm cho các bạn. Anh cũng vậy. Em không có bấm đâu, anh cũng vậy. Hy vọng được về Bến Tre ăn đám cưới có kẹo dừa. Nào 3 tiếng đếm, chúng ta suy nghĩ thật kỹ các bạn nha. 1 2 3. Hết thời gian. Để này cầm sau đi, điểm này trước đi. Nắm tay nhau. Nắm tay nhau đã. Nói gì với nói gì về chị trước đi, nói gì chị đi, hứa gì chị đi. Có chị đó, hứa với chị gì đi. Em cũng thì thưa chị em gì đó. Dạ thưa chị, nếu mà hai đứa em tới được với nhau á thì em sẽ chăm sóc cho em và thương yêu em. Đừng có lo cho chị. Lo lắng cho gia đình nhiều hơn. Ta gia đình là 4 gái, em vô là em phải cán đáng hết á. 3 cô mình nữa con đó. trai đó. Ngoài lo cho vợ em còn lo cho 3 cô kia nữa. Đâu có gì anh, có chuyện đó bình thường mà. Bình thường không? Dạ em lo cho nhỏ em gái em được mà. Có gì đâu, cứ đem kẹo dừa lên là xong thôi. Dạ. Rồi đây là những chiếc vé xem phim để tạo điều kiện cho các bạn có không gian lãng mạn tìm hiểu nhau kỹ hơn ở cụm rạp 212 Lý Chiến Thắng nha. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Đây, gửi tặng hai bạn máy nước nóng nhãn hiệu Atlantic. Máy nước nóng với nhãn hiệu Senton. Tổng trị giá của giải thưởng này là 7 triệu đồng. Tổng trị giá của món quà tặng này là 7 triệu đồng, gửi tặng hai bạn. Rồi, chúc nhiều may mắn, hạnh phúc nhất sẽ sớm đến với hai bạn nha. Rồi, vậy được chưa bác ha? Đẹp đôi là cưới luôn ha hai bác ha. Cưới dạ nha. Rồi chúc hai bác sắp có cháu nội. Rồi, nào đưa bạn gái đi xem phim đi. Nắm tay đi đàng hoàng. Cưới trước Tết luôn kìa. Nắm tay bạn gái. Dễ thương quá. Như vậy là hôm nay hai cặp đôi này không biết anh Linh sao mà em có linh cảm là họ sẽ tiến tới hôn nhân đó. Như vậy. Một cặp kia thì là lớn hết rồi mà rất là tâm đầu ý hợp. Cặp này thì cùng quê có cha mẹ chứng kiến, thấy rất là hợp tình hợp lý. Thưa quý vị, mùa vừa rồi chúng tôi nhận được thời gian vừa rồi chúng tôi nhận được rất là nhiều thiệp cưới, rất là nhiều tin mừng, rất là nhiều gọi là tin đính hôn với nhau, và tôi hy vọng rằng sẽ nhận sớm cái tin vui từ hai cặp đôi ngày hôm nay. Đó là những gì mà những người thực hiện chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò luôn luôn mong muốn đem lại.